Ngươi đã làm gì ta? Cút, ta không cần lễ vật của ngươi, trời cao có mắt. Ngươi hại con gái ta, ngươi còn mặt mũi đến đây. Thúc, hôm nay là giỗ đầu của Tú Cầm, chỉ là chút lòng thành, ngươi cứ nhận cho. Cút ngay cho ta. Ông chủ, thằng nhãi này ngòm ở xó nào rồi? Ta tốt bụng cho ngươi làm ở nhà bếp, không muốn làm, mau cút về đi ăn xin đi. Ta về ngay đây. Lâm Phong, ngươi tưởng mấy thứ này đền được mạng Tú Cầm sao? Lâm Phong, chuyện gì thế này? Đây là đâu? Chuyện gì đã xảy ra? Vừa rồi ta rõ ràng đang ở nhà cha vợ. Năm 1988. Sao lại có một người phụ nữ nằm trên giường ta? Tú Cầm. Tú Cầm chưa ngỏm. Lâm Phong, ngươi đã làm gì ta? Tú Cầm, ngươi còn sống. Tú Cầm, sao ngươi lại ngủ ở đây? Chuyện gì vậy? Tú Cầm, cha. Lâm Phong, súc sinh, sao họ đều trẻ như vậy? Tại sao cảnh này lại quen thuộc thế? Nhà ta bất hạnh quá. Cha, tỷ. Đây là năm 1988, ta đã trở về năm 1988. Lâm Phong, không ngờ ngươi lại làm ra chuyện táng tận lương tâm như vậy. Tam thúc công, tối qua ta uống say quá, về nhà là lăn ra ngủ, tỉnh dậy thì Tú Cầm đang nằm bên cạnh ta. Lâm Phong, ý ngươi là Tú Cầm tự chạy lên giường ngươi sao? Ta đánh ngỏm ngươi, xúc sinh. Thúc, chuyện này là lỗi của ta. Hôm qua ta với Tú Cầm uống hơi nhiều, cả hai đều say. Ta thấy Lâm Phong nửa tháng không về nhà, nên ta để Tú Cầm qua phòng nó ngủ tạm một đêm. Ngủ ở đây trước nhé. Được. Ai ngờ thằng nhãi này nửa đêm lại về. Theo ta nói thì chính là nhà họ Lâm, sợ Lâm Phong không cưới được vợ nên hợp sức lại giăng bẫy đấy. Bà già lắm chuyện. Nhà họ Lâm chúng ta không làm chuyện đê tiện như vậy. Lão Lâm, việc đã rồi, nhà các người phải chịu trách nhiệm với Tú Cầm. Chịu trách nhiệm? Ai mà không biết Lâm Phong nó là loại ăn xong chùi mép, chẳng thèm lau mông. Nó lấy gì mà chịu trách nhiệm, lấy gì mà cưới được? Trước đây chính vì ta không nhận, không chỉ khiến nhà họ Lâm mất mặt trong làng, mà còn làm cha ta tức ngỏm. Giờ có cơ hội làm lại, ta tuyệt đối không thể để bi kịch tái diễn. Ta Lâm Phong muốn cưới Tú Cầm. Ngươi cưới thật sao? Ngươi lấy gì mà cưới con gái ta? Ta thà để Tú Cầm cô độc đến già, cũng không để nó gả cho cái đồ vô dụng như ngươi. Đưa tiền đây. Đây là tiền chữa bệnh cho mẹ ngươi đấy. Ngươi đưa cho ta. Lão già cặn bã. Thúc, ta không còn là Lâm Phong của ngày xưa nữa. Ta thật lòng muốn cưới Tú Cầm. Ngươi nói xạo. Bản tính con người làm sao đổi? Cho ta nửa tháng, ta sẽ mang sính lễ tam đại kiện, rước Tú Cầm về nhà đàng hoàng. Lâm Phong, đến lúc nào rồi? Ngươi còn nói khoác. Đúng là cái nhà họ Lâm này đều bị ngươi phá hết rồi. Lấy đâu ra tiền mua sính lễ? Tú Cầm lần này mất mặt quá rồi. Gả cũng không được, không gả cũng không xong. Ngươi nói sau này tính sao đây? Nếu ta là nó thì ta không còn mặt mũi nào mà sống nữa. Phải rồi. Tú Cầm đi đâu rồi? Tú Cầm, con bỏ đi, chả biết làm sao. Không ổn rồi. Tú Cầm, sao con lại nghĩ quẩn như vậy? Con gái, con bỏ đi, chả biết làm sao. Đồ nghịch tử, nhìn việc ngươi làm kìa. Ta biết, trước đây ta là một tên cặn bã, nhưng từ hôm nay trở đi, ta sẽ bù đắp lại những lỗi lầm mà ta đã gây ra. Thúc hãy giúp ta chăm sóc Tú Cầm, cho ta nửa tháng. Ta sẽ rước Tú Cầm về nhà một cách đàng hoàng. Chị muốn gả cho Lạn Nha Xuân, ta không gả cho hắn ta. Ngươi lấy tiền đâu mà mua sính lễ cưới Tú Cầm? Ta không đồng ý. Hắn ta miệng đầy răng sâu, người thì chưa cao bằng thùng nước. Chị đây chẳng phải là bông hoa tươi cắm vào bãi phân châu sao? Ngươi còn mặt mũi mà nói. Nếu không phải tại ngươi, nhà mình cũng chẳng đến nỗi không mua nổi một món sính lễ nào. Chuyện sính lễ không cần các người lo, ta tự tìm cách. Ngươi ngoài đi ăn trộm, đi cướp thì còn làm được gì? Lâm Phong, Trương Lại Bì, lần trước đòi nợ không được liền muốn cưỡng ép cưới chị ta, khiến chị ấy suýt uống thuốc độc tự kết liễu. Lần này
Ta tuyệt đối không thể để người nhà bị sỉ nhục nữa. Mang đi. Trương Lại Bì, các người làm gì vậy? Làm gì đấy? Quay lại, buông ra. Lâm Mai, mấy ngày không gặp, lại càng xinh đẹp hơn rồi. Ngươi, tin hay không ta lấy mạng ngươi. Thằng nhát gan này hôm nay làm sao vậy? Ăn gan hùm mật gấu rồi à? Sao hắn ta như biến thành người khác vậy? Đây vẫn là Lâm Phong nhu nhược đó sao? Được lắm Lâm Phong, dám đánh ta. Ta, buông ra. Ngoan ngoãn một chút, ngươi mà dám động vào tỷ ta, ta sẽ không tha cho ngươi. Ta chẳng qua chỉ nợ ngươi chút tiền thôi mà, tuần sau ta sẽ trả cho ngươi. Chúng ta có gì từ từ nói chuyện, Lâm Phong đừng làm loạn. Bì ca, không xong rồi. Lão gia tử lại nổi giận rồi, mau đi xem. Lại là Trần Thiên Thiên tiểu thư đó, gây ra chuyện gì rồi? Đi xem, đi nhanh, Bì ca. Đây đã là đầu bếp thứ 5 rồi, ta thấy chỉ có thần bếp tái thế. Trương đại hộ, đây là đồ cho người ăn sao? Người tự xem đây là cái gì? Trần tiểu thư, đây chính là cá chép kính thủy thượng hạng. Cái này ta cho người từ Sơn Đông mang đến. Cá chép kính thủy cái gì? Lừa ai chứ? Lại Bì, ngươi xem ngươi mời đầu bếp gì vậy? Một món tử tế cũng không làm ra được. Người ta Trần tiểu thư khó khăn lắm mới từ tỉnh thành đến đây đầu tư trại nuôi trồng. Trần tiểu thư bớt giận. Cha, con sẽ mời đầu bếp khác ngay bây giờ. Thôi bỏ đi, chuyện xây nhà máy để sau hãng nói. Cái nơi khỉ ho có gáy này ta một phút cũng không muốn ở lại nữa. Trần tiểu thư đừng. Lâm Phong, ngươi quay lại cho ta. Hôm nay đúng là mèo mù gặp cá rán. Vậy lại để ta gặp được tương lai bà trùm ẩm thực tổng tài tập đoàn Trần Thị đang phát biểu tại buổi họp báo. Trần Thiên Thiên, chúng ta quen nhau. Nếu có thể lấy được Trần Thiên Thiên, biết đâu có thể vận dụng tài nấu nướng của ta cùng với mỹ thực của thế kỷ 21, phát tài phát lộc. Trần tiểu thư, Trần Thị các người, nếu thật sự muốn mở trại nuôi cá, hổ đầu trấn tuyệt đối là lựa chọn duy nhất. Không phải chỉ là một món ăn sao? Ta làm cho cô. Lâm Phong, người biết nấu ăn sao? Ngậm miệng lại cho ta. Với tài nấu nướng của ta, lấy được tiểu thư ngang ngược này, chuyện nhỏ như con thỏ. Người xem đĩa cá chép kính thủy này, một là không có tầng da, hai là không có màu sắc. Nếu ta đoán không lầm, nhất định vẫn còn hơi mặn. Người ta Trần tiểu thư, đại gia khuê tú, làm sao ăn nổi chứ? Xem ra huynh đối với mỹ thực rất có nghiên cứu. Ta là bằng hữu của Lại Bì. Vậy cô cho ta một cơ hội làm món. Nếu cô ăn vừa ý, cô hãy cân nhắc lại chuyện đầu tư như thế nào. Ta cho ngươi cơ hội 3 món mặn, 1 món canh. 1 món là đủ rồi. Hoa quyền túy cước. Ta đường đầu bếp số 1 hổ đầu trấn, dùng hết các loại phương pháp đều không thể mở được vị giác của Trần tiểu thư. Tiểu tử này có bản lĩnh gì? Thật mất mặt. Không đúng, nhìn đao công của hắn tinh xảo như vậy, mỗi nhát dao xuống đều như đánh trúng tâm khảm của ta. Tại sao lại có một loại xung động muốn sinh con với hắn? Không, ta không thể để lộ ra. Lâm tiểu thư, mời. Ngươi lại dám để tiểu thư ăn cá sống? Nàng ấy là thân kim chi ngọc diệp, lỡ có mệnh hệ gì thì sao? Ngươi bồi thường nổi sao? Ta đúng là đã đánh giá cao ngươi rồi. Mỹ thực, điều quan trọng nhất chính là việc kiểm soát lửa văn võ. Cái thứ này của ngươi còn chưa nấu chín mà dám dọn lên bàn. Lâm Phong, ngươi muốn gây sự à? Món này gọi là ngư sinh, ngay từ thời Chu đã được sử dụng rộng rãi. Các ngươi không hiểu thì bớt nói vài câu. Mời. Thịt cá được thái lát mỏng, kết hợp với nước chấm được pha chế tỉ mỉ. Các ngươi hãy chuẩn bị cảm nhận sự bùng nổ của hương vị đi. Trời ơi, thật không thể tin được. Miếng cá tươi ngon, mềm mại này kết hợp với nước chấm, cứ như có một con cá đang bơi trong miệng ta vậy. Ta lại chẳng phải là con cá này sao? Thật quá ngon. Ngon quá. Ngon đến vậy sao? Thử xem. Ta ăn không phải thịt cá, mà là thanh xuân của ta, khiến ta nhớ đến buổi chiều ngọt ngào đó, buổi chiều dai dứt khôn nguôi đó. Thật sự ngon vậy sao? Trời ơi, nước chấm trông có vẻ bình thường này, tại sao lại có thể đánh thẳng vào trái tim ta? Phê quá đi mất. Đại thần, xin hãy nhận ta làm đồ đệ, van cầu ngươi. Ngươi là cha của Lâm Phong.
Lâm thúc thúc, xin lỗi. Nói ra có thể các ngươi không tin, chỉ bằng một món ngư sinh đã chinh phục được tiểu đại thư Đỏng Đảnh, còn thu nhận được tên côn đồ trong làng làm tiểu đệ. Những món quà này người nhất định phải nhận cho được. Hôm qua là chúng ta thất lễ, khiến người giật mình. Cha, Lâm Phong khi nào lại giỏi giang đến vậy, có thể khiến Trương Lại Bì phải xin lỗi chúng ta. Món quà này của cậu quý giá quá đấy. Ba, hai người cứ nhận đi, nếu không Lại Bì sẽ áy náy lắm. Vâng. Lâm Phong, xảy ra chuyện rồi. Chuyện lớn rồi. Tú Cầm tuyệt thực rồi, đã mấy ngày không ăn cơm rồi. Cái gì? Ta đi xem sao. Cậu phải cẩn thận đấy. Cha của Tú Cầm mà gặp mặt cậu thì nhất định sẽ đánh gãy chân cậu. Tú Cầm nhất định là vì chuyện trước kia nên mới nghĩ quẩn như vậy. Nam tử hán đại trượng phu, đừng nói là cái chân này, cho dù cha cô ấy muốn mạng của ta cũng phải đi. Đi nhanh đi, từ nay Lâm Phong chính là đại ca của ta. Đi thôi, chuyện của cậu ấy chính là chuyện của ta. Tú Cầm, thằng nhãi này, ngươi còn dám đến đây, ta đánh hỏng ngươi, đồ súc sinh. Ai dám động vào Phong ca của ta? Phong ca, không sao chứ? Phong ca, không sao. Tên côn đồ số 1 hổ đầu trấn lại gọi hắn là Phong ca, xem ra thằng nhãi này không tầm thường. Lâm Phong, hôm nay ta sẽ cùng ngươi đồng quy vô tận. Thằng nhãi Lâm Phong này sao lại có thể để Trương Lại Bì, tên bá đạo hổ đầu trấn này, ngoan ngoãn nghe lời như vậy? Nhất định không phải hắn. Thế nhưng trong bánh ngọt ta đã đặc biệt thêm vào nhân phô mai mà vạn thiếu nữ không thể cưỡng lại được. Đây chính là sự cám dỗ ẩm thực đến từ tương lai. Thúc, phiền thúc mang những thứ này cho Tú Cầm. Ta tin chỉ cần cô ấy nếm một miếng sẽ yêu nó ngay. Con bé đó mấy ngày rồi không ăn không uống, cũng không mở cửa. Cậu làm ngon đến mấy thì có thể làm sao? Ta đi. Ta cũng đi. Tú Cầm, ta là Lâm Phong, mau mở cửa ra. Nếu em thật sự để mình ngỏm, cha em sẽ làm sao? Em định để ông ấy cô độc sống quãng đời còn lại sao? Được rồi, ta phá cửa đây. Lâm Phong, ngươi khiến ta không còn mặt mũi gặp ai. Hôm nay ta sẽ liều mạng với ngươi. Lúc đó cây kéo này chỉ cách cổ họng ta 0,01 cm, nhưng 1 phút sau bà chủ của cây kéo này sẽ hoàn toàn yêu ta, bởi vì ta quyết định nói một đoạn thoại phim mấy năm sau mới xuất hiện để chinh phục cô ấy. Ngươi nên làm như vậy. Ta cũng đáng ngỏm. Từng có một người phụ nữ hiền lành đứng trước mặt ta đã không biết trân trọng, đến khi mất đi rồi mới hối hận không kịp. Trên đời này điều đau khổ nhất chính là như vậy. Tú Cầm, hãy dùng cây kéo của em để vào cổ họng ta đi, làm đi. Nếu ông trời cho ta một cơ hội nữa để làm lại từ đầu, ta sẽ nói với cô ấy rằng anh yêu em. Nếu như phải đặt cho tình yêu này một thời hạn, ta mong là 1 vạn năm. Lâm Phong, gã thô kệch này lại có thể nói ra những lời đường mật như vậy. Ta nghe mà cũng muốn gả cho hắn. Thật quá xấu hổ rồi. Ngon quá đi. Đúng vậy, cộng thêm cú đánh úp của mỹ thực. Trời ơi, đúng là thần hiền rớt xuống. Sau này theo ta sẽ không bạc đãi ngươi. Lâm Phong, ngươi nghĩ sao? Ta đã trả giá cao như vậy mà ngươi vẫn không bán cái bí quyết vớ vẩn đó. Ngươi muốn ăn gỏi cá thì cứ nói với ta, cần gì phải bỏ tiền mua bí quyết. Được thôi, vậy ngươi hãy theo ta vào thành. Cần gì phải bám phiếu lấy một cô gái quê mùa. Về sau theo ta sẽ không bạc đãi ngươi. Trần đại tiểu thư, ta Lâm Phong há là kẻ câu danh hám lợi. Đứng lại. Trương Lại Bì, ngươi làm gì vậy? Không phải chứ Lâm Phong? Sao ngươi cứ đối đầu với Trần Thiên Thiên? Vị Trần đại tiểu thư này chính là người của Trần thị tập đoàn, trưởng môn tương lai. Sơn hào hải vị cô ta từng ăn còn nhiều hơn gạo chúng ta từng ăn. Hiếm khi cô ta để mắt đến bí quyết làm gỏi cá của ngươi. Giao ra bí quyết, mọi người cùng nhau làm giàu chẳng phải tốt hơn sao? Món gỏi cá vớ vẩn thì có bí quyết gì mà nói? Trần Thiên Thiên, ta thấy ngươi có mục đích khác. Xem ra ngươi không ngu nhỉ. Nhà họ Trần các ngươi mở trại nuôi trồng ở thôn Hổ Đầu, nâng cao tiêu chuẩn cung cấp, là muốn chiếm lĩnh thị trường ẩm thực khu Tây Thành Long. Thấy ta là người địa phương
lại biết nấu ăn, nên mới để ta làm Tề Thiên Đại Thánh cho các ngươi. Nhưng có cần thiết phải dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy không? Nếu ta đoán không nhầm, thì lúc này Trần lão gia nhà ngươi đang tranh giành khu đất ẩm thực khu Tây phải không? Không phải chứ Lâm Phong, ngươi quanh năm suốt tháng ru rú trong nhà, ngươi biết cái quái gì chứ? Ta còn biết lần đấu thầu này của hắn nhất định sẽ thua tập đoàn Mỹ Thái. Đại tiểu thư, điện thoại của cô. Cái gì? Thầu bị hủy bỏ rồi. Thua ai rồi? Thua tập đoàn Mỹ Thái rồi. Lát nữa sẽ có người báo cho cô biết. Trần lão gia nhà cô bị tức đến ngất xỉu. Đại tiểu thư, không xong rồi. Trần tổng, ông ấy vì huyết áp tăng cao mà ngất xỉu rồi. Cái gì? Lâm Phong, hắn không chỉ nắm được bí mật thương mại của Trần gia, mà còn đoán được kết quả đấu thầu. Chẳng lẽ hắn có thể đoán trước được tương lai? Cái gì? Người nói tôm hùm đất mới là món ăn có thị trường nhất trong tương lai. Đúng vậy, đừng coi thường tôm hùm đất bây giờ, chỉ có thể đập nát cho việc ăn. Tương lai nó chính là hot nhất trong giới ẩm thực. Đầu tư nuôi trồng thủy sản lớn, cung cầu thị trường đã bão hòa. Hơn nữa, đồ sống ngâm không hợp khẩu vị của đa số mọi người. Một khi tung ra, rất khó để được mọi người chấp nhận nhanh chóng. Nhưng tôm hùm đất thì khác. Tôm hùm đất ở làng toàn bị đập nát để cho vịt ăn. Người làm sao ăn được? Trần đại tiểu thư, cô đừng để Lâm Phong lừa. Vậy thì để mọi người cảm nhận trước một chút món ăn đỉnh cao của thế kỷ 21. Tôm hùm đất cay tê. Nếm thử đi. Cái vị cay tê chua xứ này, ta như đang cùng đĩa tôm hùm đất này trải qua một cuộc tình nồng cháy. Ai nói không phải chứ? Ta lại thấy được mối tình đầu nồng nhiệt như lửa của ta. Tiểu thư, xin tự trọng. Lâm Phong, trang trại nuôi tôm hùm đất một mình ta nói không tính. Nếu người thuyết phục được các cổ đông, 3 món sính lễ của người ta bao. Được. Cổ đông đương nhiên không thành vấn đề, bởi vì không ai có thể cưỡng lại được sự cám dỗ của tôm hùm đất. Ăn tôm hùm đất này xong có thể bay bổng lâng lâng, còn khiến người mê mẩn không thôi nữa. Hiếm khi người có đề nghị như vậy. Nhưng chỉ bằng mấy lời này của ngươi, muốn chúng ta đổi toàn bộ dự án sang nuôi tôm hùm đất, có phải hơi mạo hiểm không? Phải đó, Trần Thiên Thiên, chúng ta đường xa xuống quê, cả đường ngồi máy kéo sắp đến đây, cô lại để chúng ta nghe cái thứ vớ vẩn này. Cô có thể đáng tin cậy một chút không? Đúng vậy. Quay về tự viết bản kiểm điểm cho Trần lão ra đi. Xem ra mọi người thật sự đối với tôm hùm đất của ta không có lòng tin rồi. Lại bị có xử lý chúng. Cái này ăn thế nào? Ai ăn cái này? Cái này bình thường toàn cho vịt ăn. Bình thường chúng ta cũng không ăn cái này. Cái thứ này cũng ăn được à? Đây là thứ người ăn sao? Sướng. Trời ơi, mùi tỏi thơm này thật là sảng khoái tâm can. Chụp đi, mặc cho cơn mưa tỏi lạnh lẽo này tạt bừa bãi lên mặt ta. Trời ơi, cái này ăn đâu phải tôm hùm đất. Đây rõ ràng là cáp nhĩ tân mùa đông tuyết rơi. Giờ phút này nội tâm ta đang bừng cháy. Nhưng đây quả là băng hỏa lưỡng trọng thiên. Ta tuyên bố, từ hôm nay trở đi, trang trại của chúng ta chỉ nuôi tôm hùm đất. Tốt. Cứ chờ xem ta dùng tôm hùm đất xây dựng đế chế thương mại, dẫn mọi người làm giàu, trở thành thủ phủ Long Thành. Ngày mai cùng nhau phát tài. Ngươi còn chưa lên ngủ sao? Tú Cầm, ta đến đón nàng về đây. Đây chẳng phải là tên phá gia chi tử Lâm Phong sao? Giỏi giang rồi. Thế mà lại dám cùng Trần gia trong thành. Ta đến đón nàng về đây. Ta đã nói mà, tiểu tử này nhất định làm được. Quả nhiên không nhìn lầm. Lâm Phong à, nếu Tú Cầm không muốn lấy chồng thì con gái Xuân Hoa nhà ta sẽ gả. Cái đó ta nói cho con biết nhé.
Con gái ta là đóa hoa của thôn Hổ Đầu, xứng đôi vừa lứa với con. Ta đời này chỉ cưới một mình Tú Cầm. Ngươi thấy ta thế nào? Điều kiện của ta không kém gì Phong ca. Cũng được. Hai người các ngươi quả là trai tài gái sắc, trời sinh một cặp. Xuân Hoa, lại đây, gặp con rể. Ta còn phải giúp Phong ca đi hỏi vợ. Đừng đi, ngươi đừng đi. Tú Cầm, ta đã nói ta nhất định sẽ cưới nàng. Nàng xem, ta nói được làm được. Ta nhất định sẽ cho nàng cuộc sống tốt. Ngươi còn chưa lên ngủ sao? Tú Cầm, ta thề, ta sau này ta nhất định sẽ cho nàng cuộc sống tốt. Tú Cầm, trước kia là ta hỗn láo, suýt chút nữa hại ngỏm nàng. Ta sẽ dùng tay nghề và kiến thức của ta. Ta sẽ đến tỉnh thành khởi nghiệp. Nàng có nguyện ý cùng ta đi không? Thế giới bên ngoài, đi phiêu lưu một chút. Ta nguyện ý. Tú Cầm, ta nhất định sẽ cho nàng trở thành thủ phủ Long Thành. Làm gì đấy, Phong ca? Khi huynh chinh phục thế giới, có thể mang theo chúng ta không? Cút. Được. Phong ca, huynh nhìn kìa, mua một cái đi. Đây mới là nơi Lâm Phong ta sau này sẽ tung hoành ngang dọc, mở nhà hàng lớn, kiếm tiền thật nhiều. Quán cơm Thiên Thiên. Chúng ta có phải tìm nhầm chỗ rồi không? Nơi này vừa hẻo lánh vừa tồi tàn, sao có thể là chuỗi cửa hàng của Trần gia chứ? Đồ nhà quê, chúng ta không tuyển phục vụ. Mù mắt cờ ho à? Phong ca chúng ta là đối tác của Trần tiểu thư. Ai? Trần Thiên Thiên. Trần đại tiểu thư. Sao nào? Nhận Trần tiểu thư chúng ta chính là đối tác sao? Cút. Vô lễ. Đồ nhà quê gì chứ? Đây là đối tác của ta, Lâm Phong, Trần đại tiểu thư. Ta không biết bọn họ là ai. Ông chủ mới phải không? Xin lỗi. Không có ý gì. Lâm Phong, tuy rằng trại nuôi trồng đã thông qua đề nghị của anh, nhưng ba ta và hội đồng quản trị vẫn lo lắng về phản ứng của thị trường đối với tôm hùm đất, cho nên chỉ bằng lòng lấy cửa hàng làm ăn kém nhất để thử nghiệm kinh doanh. Đúng vậy, cửa hàng này dưới sự quản lý tận tâm của ta sắp phá sản rồi. Yên tâm, chỉ cần để ta kinh doanh quản lý 1 tuần, ta bảo đảm sẽ cho nó hồi sinh. Mau đem rau này cất đi. Hái xong rồi, phân loại, nhớ rửa sạch đất. Đi đường đó. Các ngươi làm gì vậy? Là Vương Nhị lại nói là giao cửa tiệm này cho ta. Trần Thiên Thiên, cô không thể nuốt lời. Sao lại không giữ chữ tín như vậy? Chúng ta chỉ thỏa thuận miệng, lại chưa ký hợp đồng, không tính là vi phạm hợp đồng. Huống hồ ta đã chuẩn bị sẵn sàng để kinh doanh lại rồi. Một cái tiệm nát sắp phá sản, ta khuyên cô sớm buông tay đi. Như vậy còn kiếm được chút phí chuyển nhượng. Ngươi có hiểu tính lão Vương ta không? Hôm nay nếu không đòi được kết quả, ta sẽ không rời đi. Ngươi, Vương lão bản, ngươi đây là định ép mua ép bán à? Ép mua ép bán? Ta đây rõ ràng là đang giúp Trần đại tiểu thư. Đồ nhà quê, cứ tưởng có thể làm cái tiệm nát này hồi sinh. Chỉ sợ đến lúc đó đại tiểu thư sẽ khóc lóc mà tìm đến ta đấy. Đồ cờ hó coi thường người. Sợ rằng đến lúc đó người khóc chính là lão Vương nhà ngươi đấy. Ngươi là cái thá gì mà dám nói chuyện với ta như vậy? Ta nói cho ngươi biết Trần Thiên Thiên, đợi đến khi cái tiệm nát này của ngươi sập tiệm lại muốn ta mua lại, cho dù có quỳ xuống cầu xin ta cũng không thể nào. Lão Vương, ngươi có tin chỉ cần nửa tháng, ta có thể khiến cho quán của ngươi không có một mống khách nào không? Trong vòng nửa tháng, ta sẽ cho thằng nhóc nhà ngươi quỳ xuống cầu xin ta.
Vậy thì chúng ta cứ chờ xem. Nếu ai quỳ, mặc quần lót ngược 1 tháng, là anh em thì đến chém ta. Đem đao đến đây, là anh em thì đến chém ta đi. Chém ta rồi kìa. Làm vậy có được không? Theo góc độ marketing mà nói, cái này gọi là tập khách. Ta, người từ thế kỷ 21, trở về thập niên 80, chắc chắn phải có vài chiêu marketing độc đáo. Dù sao bây giờ thông tin lạc hậu, lại không có Weibo, TikTok gì cả, cho nên chỉ có thể dùng cách này thôi. Được. Là anh em thì đến chém ta đi. Ta còn là lần đầu tiên nghe thấy có yêu cầu như vậy. Anh bạn, không phải bây giờ, 3 giờ chiều, tôm hùm thiên thiên, đứng lại, chém 1 nhát, có tôm hùm miễn phí ăn. Xấu hổ quá. Muốn chém ngươi. Vậy là đúng rồi. Quảng cáo càng kỳ quái, thì càng thu hút sự chú ý của người khác. Chúng ta bây giờ chính là lợi dụng tâm lý hiếu kỳ của người khác, tạo ra sự lan truyền theo kiểu virus. Đây chính là thời đại Internet tương lai. Phương thức marketing đỉnh nhất. Đỉnh. Thật sự là đỉnh. Tú Cầm, các người dẫn giám đốc Trần đi bố trí một chữ chém thật to ở đại sảnh. Nhất định phải chuẩn bị sẵn bóng bay, bên trong bóng bay để sẵn thẻ điểm. Lại đưa cho ta một con dao phay. Thật sự cho chém à? Ta muốn cho các người trải nghiệm niềm vui thu hoạch. Chư vị, hôm nay quán tôm hùm đất thiên thiên của chúng ta khai trương, hoan nghênh tất cả bằng hữu. Chỉ cần vào quán đều có thể tham gia hoạt động miễn phí của chúng ta, hoạt động chém 1 nhát. Mọi người thấy những quả bóng bay phía sau chứ? Mỗi quả đều có điểm. Chỉ cần tích đủ 100 điểm là có thể ăn miễn phí 1 phần tôm hùm đất thiên thiên của chúng ta. Có ai xung phong không? Ta đến. Trần Thiên Thiên, nghe nói hôm nay cô khai trương, ta dẫn vài người đến ủng hộ cô. Không lẽ không hoan nghênh? Sao có thể chứ? Khách đến là khách quý. Ngươi có thể dẫn người đến tham gia hoạt động khai trương, ta còn phải cảm ơn ngươi nữa. Được. Vậy ta không khách sáo nữa. Mời. Lão Vương hàng xóm của chúng ta là 1 nhát. Nhát đầu tiên đã chặt trúng 90 điểm. Tiếp tục. Lại là 5 điểm. 95 điểm rồi. Lại là 3 điểm. Bây giờ tổng cộng 98 điểm. Chỉ còn thiếu 2 điểm cuối cùng là ngươi có thể miễn phí ăn tôm hùm đất thiên thiên của chúng ta rồi. Nhát đầu tiên 90 điểm. 2 nhát sau mới được 8 điểm. Các người có phải chơi không nổi? Giờ cho bịp bợ mà, đừng vội. Chúng ta còn có hoạt động hỗ trợ. Lão Vương, chỉ cần ngươi gọi một người bạn của ngươi, mỗi người bạn đều có thể miễn phí giúp ngươi chặt 1 nhát. Bạn bè ngươi gọi càng nhiều, ngươi chặt càng nhiều. Đại ca đến rồi thì ta giúp anh chặt 1 nhát. Mời. 0,03, gọi tiếp. 0,01, 0,02. Chỉ cần họ chịu đến tham gia hoạt động, người càng đông càng tốt. Chúng ta đừng để họ chặt đến 100 điểm. Họ dẫn theo càng nhiều người, chỉ có thể khiến quán tôm của chúng ta càng thêm đông khách. Cương Tử, mau đi chặt cho Vương tổng 1 nhát. Đừng ai gọi nữa. Bị lừa rồi. Tôm hùm đất miễn phí đây, về thôi. Nào, mọi người lại đây chặt. Lại đây. Được, tiếp tục. Lần đầu tiên, ta biết còn có thể lôi kéo khách như vậy. Tất nhiên rồi, ta nói cho người biết. Cái này gọi là lôi kéo khách hàng mới, theo cấp số nhân. Cách lôi kéo khách hàng mới này, tương lai sẽ sản sinh ra vô số ông lớn thương mại. Bây giờ, chúng ta sẽ lấy tiền từ túi của họ. Mời bà nhỏ số 56 dùng bữa. Hoan nghênh quý khách. 2 năm. Mời, mời vào trong. Có ai đi cùng không? Đây là tôm hùm đất cay Tứ Xuyên mà ngươi đã gọi. Tôm hùm đất thiên thiên, chúc quý khách ngon miệng. Không tồi. Trời ơi, cả đời ta chưa từng ăn món nào ngon như vậy. Phải đó, ai mà ngờ được cái món nhỏ nhỏ này lại ngon đến thế. Ông chủ, cho thêm 1 phần tôm hùm đất cay Tứ Xuyên nữa. Được, nhanh lên, chờ chút. Đại tiểu thư, 2 ngày nay, doanh thu bán tôm hùm đất tăng gấp 50 lần rồi. Tốt, vậy ngươi cứ lo việc đi. Vâng. Lâm Phong, cậu khá lắm. Đây là phần chia lãi cho cậu. Tin ta đi. Đây chỉ mới là khởi đầu của đế chế tôm hùm đất của chúng ta. Tuần sau, ta sẽ khiến doanh thu tăng gấp 100 lần. Vợ à, đây là tất cả số tiền anh kiếm được. Từ nay về sau, em giữ nhé. Cảm ơn chồng. Mọi người đừng vội. Phong ca, không ổn rồi.
Trương Lại Bì, cậu hốt hoảng cái gì? Tiệm mình làm ăn tốt quá. Khách đứng đợi ngoài cửa đều mất kiên nhẫn rồi. Nếu phải khuyên họ về hết, thì chúng ta thiệt hại lớn lắm. Lại Bì này, cậu sang tiệm massage đối diện. Mời 3 kỹ thuật viên giỏi nhất đến đây. Ta muốn massage chân cho họ. Cái gì? Ăn tôm hùm đất, còn được massage chân miễn phí à? Đúng vậy. Tôm hùm đất Thiên Thiên chúng ta luôn lấy. Phục vụ là trên hết. Để mỗi khách hàng khi xếp hàng đều được hưởng dịch vụ như bậc đế vương. Trần quản lý, lại đây. Xem bàn chúng ta còn bao lâu nữa? Còn 30 phút nữa. Lâu vậy, đổi quán khác thôi. Đừng vội. 30 phút thì ta vừa kịp làm một hiệp. Phải không, Lại Bì? Rất hân hạnh được phục vụ quý khách. Anh ơi, mình còn đi không? Còn đi đâu nữa? Xếp hàng thêm 3 tiếng nữa với ta đi. Nào. Mời. Nhanh lên, theo ta. Phong ca. Cái chiêu này, anh học ở đâu vậy? Ghê thật. Giờ ta thấy họ chẳng muốn về nhà nữa kia. Học ở Hải Đi Lao. Nhưng ta đã chuyển đổi triết lý phục vụ của họ một chút. Chàng trai, cậu còn trẻ mà thận đã yếu rồi à? Thế này được không? Được. Đi, chúng ta đi đếm tiền thôi. Đi. Mọi người đâu? Ngỏm hết rồi à? Đại ca, họ đều sang tiệm tôm hùm đất Thiên Thiên làm massage chân rồi. Cái gì? Vương tổng, ta không nhịn được nữa. Dịch vụ của họ quá tốt, vừa xoa bóp chân vừa massage lưng, hơn nữa tôm hùm đất lại ngon nữa chứ. Nhìn cậu chẳng ra gì cả. Tiệm của lão Vương ta, tuy không phải khách sạn 5 sao, cũng chẳng có đầu bếp nổi tiếng, nhưng biết bao khách hàng cũng phải lặn lội mấy chục cây số chỉ để được thưởng thức món cá giòn chứa danh của nhà ta. Cậu thì hay rồi, lại còn tha con tôm hùm đất này về làm ta phát ớn. Ông chủ, ông thử xem. Ta, lão Vương, thận hư 40 năm rồi, không ngờ con tôm hùm nhỏ bé này lại cho ta năng lượng đến vậy. Ta như trở về tuổi 20. Ta thua rồi. Cả đời này ta cũng không thể nào làm ra món tôm hùm ngon như vậy. Có thể sao chép không? Không thể sao chép. Nếu có bí quyết thì sao? Bí quyết ở đâu? Tối nay chúng ta ăn gì vậy? Dĩ nhiên là tôm hùm Thiên Thiên rồi. Cứu ta với. Vương Nhị Lại, gan ngươi cũng to thật, ngay cả ta mà ngươi cũng dám chói. Thẳng thắn mà nói với ngươi, chói chính là ngươi. Con nhỏ này với ta chẳng có ích gì, chỉ là tiện tay thôi. Ngươi không sợ Lâm Phong san bằng quán của ngươi sao? Đừng có lấy tên nhà quê đó ra hù dọa ta ở Long Thành. Hắn là cái thá gì? Trần Thiên Thiên, đừng có phí thời gian của lão tử, mau giao công thức tôm hùm ra đây. Ta sẽ thả ngươi đi ngay. Gan chó bỗng dưng to ra vậy. Thì ra là vì công thức của ta à? Ta khuyên ngươi nên cân nhắc cho kỹ. Ngươi chói chính là thiên kim tiểu thư của Trần Thị tập đoàn đấy. Ta khuyên ngươi hãy tự lo cho mình đi. Bây giờ thả ta ra vẫn còn kịp. Đến nước này rồi còn ra vẻ ta đây. Biết biệt danh của ta tại sao lại gọi là lão Vương hàng xóm không? Bởi vì ta thích ăn vụng. Khốn nạn. Mới vừa rồi ta thích. Hôm nay lão ra đây sẽ chơi với ngươi, hát cho ông ngươi một bài, thì ông đây sẽ cho cô một cơ hội. Ngươi đừng hòng. Được voi đòi tiên à? Ta hát. Đừng cãi nhau nữa. Được. Dạo này có bài hát đang thịnh hành, gọi là gì nhỉ? Vũ nữ. Đúng rồi. Ai thấu hiểu nỗi lòng của vũ nữ? Vương Nhị Lại, ngươi sẽ không ngỏm tử tế đâu. Hai đứa bây giờ có giống vũ nữ không? Giống. Thả cô gái đó ra. Lâm Phong à? Lâm Phong, cầm khẩu súng đồ chơi. Tưởng mình là tiểu mã ca, tới đúng lúc lắm. Công thức tôm hùm của các ngươi, hôm nay ta. Lại Bì, ngay cả chị dâu mà cũng không trông nom được, thì cần ngươi để làm gì? Phong ca, em xin lỗi. Phong ca, anh tha cho em đi, là em không chăm sóc tốt cho chị dâu.
Lâm Phong, người điên rồi, Lâm Phong. Có gì từ từ nói, đừng làm chuyện phạm pháp đấy nhé. Phong ca, nghe nói người muốn bí quyết tôm hùm đất. Thôi khỏi, thích nghe người ta hát hả? Không, hát cho ta nghe. Bài xong tiết côn đi, mau lên đi, hát đi, chưa nghe bao giờ. Nào, hát cho ta bài Nhất Chi Mai. Nhất Chi Mai đủ cũ rồi chứ. Nhất Chi Mai, hát đi. Thiên địa nhất, phiến thương mang. Vừa hát vừa lăn. Ngạo lập tuyết trung. Ngươi không sao chứ? Ta không sao. Sao ngươi lại đánh cả Trương Lại Bì nữa? Diễn thôi. Ngươi làm gì vậy? Qua đây làm việc. Đang đợi trao giải cho ngươi sao? Phong ca, túi máu này của huynh làm y như thật. Đi thôi, nào Kính đại ca. Nào Kính đại ca trước. Chơi một ván. Được. One two ti. Ta thắng rồi. Vậy ta không khách sáo nữa, nào. Trương Lại Bì này, hôm qua không phải bị Lâm Phong bắn bị thương sao? Sao lại nhảy nhót tưng tưng thế này? Bị lừa rồi. May mà Trần Thị tập đoàn không gây khó dễ cho chúng ta. Chúng ta không thể ngồi chờ ngỏm. Vậy phải làm sao đại ca? Muốn chúng ta sống không được, bọn chúng cũng đừng hỏng sống yên ổn. Chúng ta cũng bán tôm hùm đất, nhưng hương vị của chúng ta không bằng họ. Đại ca, nếu giá giảm một nửa, khối lượng tăng gấp đôi, ta thấy được đấy. Nhưng làm vậy chúng ta lỗ ngỏm mất. Hại cho bọn chúng sập tiệm, huynh gia bại sản ta cũng cam lòng. Là huynh đệ thì cùng nhau hẹn ước. Tiệm tôm hùm đất Lão Vương. Tôm hùm đất Lão Vương, giá giảm một nửa, khối lượng tăng gấp đôi. Giá bằng một nửa tiệm Thiên Thiên, khối lượng còn tăng gấp đôi. Đi, xem thử. Hoan nghênh đến với tôm hùm đất Lão Vương. Phong ca, tên khốn này chơi cạnh tranh không lành mạnh phải làm sao? Không phải chỉ là đánh vào giá cả để thu hút khách hàng sao? Thú vị đấy. Cuối cùng cũng vui rồi. Cả nhà ơi, mua nó. Tự tin lên nào. Chúng ta phải giống như mấy đại streamer, kiểu như Lý Gia Kỵ, Tiểu Dương ca ấy. Lý Gia Kỵ, Tiểu Dương ca, cái đó không quan trọng. Quan trọng nhất là dùng hình thức tự sướng để kích thích tiêu dùng. Đây chính là xu hướng thịnh hành trong tương lai, phương thức mua sắm hot nhất. Nào, thử lại nào. Cả nhà ơi, mua nó. Tốt hơn nhiều rồi. Mở rộng ra thêm chút nữa. Cả nhà ơi, mua nó. Mua nó. Không tệ. Mở rộng ra thêm chút nữa. Cả nhà ơi, mua nó. Nhớ trạng thái này, rất tuyệt vời. Giám đốc Trần đó. Còn mấy người thì nhất định phải ghi nhớ những lời ta đã dạy. Khắc cốt ghi tâm đấy. Những điểm cần thiết để khuấy động không khí nhất định phải nắm vững, được không? Chúng ta thử một lần xem sao. Chỉ cần 6 tệ 9 thôi. 6 tệ 9. Cái đó về nhà cố gắng nhiều vào, luyện tập thêm chút nữa. Lại Bì, phần còn lại ta giao cho cậu. Ngày mai ở dưới sân khấu, không khí nhất định phải náo nhiệt lên, kích thích họ tiêu tiền. Yên tâm đi Phong ca, cái này em giỏi nhất. Đại ca ra bảng xếp hạng cho cậu đấy. Lâm Phong, việc buôn bán hôm nay của chúng ta đều bị Lão Vương cướp mất rồi. Sao mấy đứa còn cười nói được nữa? Thiên Thiên, cô đến thật đúng lúc. Ngày mai ta mượn cô dùng một chút. Cô không cần lo lắng gì cả, cứ là chính mình thôi. Ngươi lại có quỷ kế gì rồi? Phối hợp với chúng ta diễn một vở kịch hay. Mọi người ơi, mua nó đi. Tôm hùm đất Thiên Thiên có ngon không? Ngon. Tôm hùm đất Thiên Thiên có tuyệt không? Tuyệt. Để tri ân khán giả thân yêu, chúng ta ra mắt thẻ hội viên ẩm thực. Chỉ cần dùng thẻ này để tiêu dùng tôm hùm đất cay Tứ Xuyên của chúng ta, tôm hùm đất Ngũ Vị Hương, tất cả đều được giảm giá 8%. Giảm giá 8%. Trời ơi, chỉ 8% thôi. Mọi người ơi, mua đi nào. Hơn nữa, chỉ cần chúng ta có cái này, thẻ hội viên ẩm thực Chí Tôn, thì sẽ có rất nhiều quyền lợi. Được chủ tịch đặc biệt phê duyệt. Hôm nay chỉ cần 98. Nhưng hôm nay để tri ân tất cả người dùng thân thiết, chúng ta không lấy 98. Hôm nay sẽ đổi thành chênh lệch gấp 10 lần. Đúng vậy. Mọi người không biết đâu, chúng ta phải bù lỗ bao nhiêu tiền. Đau lòng quá. 9 tệ 8, bằng mấy tháng lương của ta rồi. Đắt quá vậy, có phải không? Được. Vị khách này nói 9 tệ 8 vẫn còn đắt, không sao cả. Hôm nay chúng ta mời đến Trần tổng của chúng ta đến hiện trường. Trần tổng của chúng ta, có thể mở rộng quyền hạn của anh thêm chút nữa không? Ta giảm giá cho mọi người xuống còn 5 tệ 8. Cái gì? 5 tệ 8? Hời quá vậy. Nhưng 5 tệ 8 vẫn còn đắt. Hôm nay chúng ta muốn dành cho tất cả người dùng thân thiết. Ta không lấy 5 tệ 8. Tú Cầm, giảm giá cho ta xuống nữa đi. Bao nhiêu? 1 tệ 8. Cái gì? 1 tệ 8? Chúng ta chỉ lấy 1 tệ 8 thôi. Nỗi nhớ của ta không còn là biển vỡ đê nữa.
sao luôn là những ngày mưa rơi? Tôm hùm đất ơi, 1 phần chỉ 9 hào 9. 9 hào 9, mau đến mua đi nào. Lão Vương này thật là mặt dày, ngày nào hắn cũng bắt trước chúng ta. Xem ra hắn ta không dìm được chúng ta, là không bỏ cuộc. Lão Vương này không ngờ lại còn biết làm trò nữa chứ. Nhưng mà hắn ta đúng là sinh nhầm thời, gặp phải ta, Lâm Phong rồi. Mấy chục năm nữa hắn ta chắc chắn sẽ trở thành một influencer. Cái gì? Cậu muốn mời minh tinh đến giúp chúng ta bán tôm hùm đất? Đúng vậy, ta muốn đưa tôm hùm đất Thiên Thiên trở thành một thương hiệu độc quyền. Như vậy thì dù cho người khác có bắt chước cách marketing của chúng ta, cũng không thể đánh cắp được cốt lõi thương hiệu của chúng ta. Chúng ta không có vốn để mời minh tinh quảng cáo, nhưng chúng ta có thể tạo ra người đại diện của riêng mình mà. Ý cậu là biến tiểu thư thành minh tinh? Được đó Lâm Phong, cậu dám cả gan đánh chủ ý lên ta hả? Ta không có rảnh để làm trò hề với cậu đâu. Thiên Thiên, cô hiểu lầm rồi. Với điều kiện của cô, đương nhiên là không có vấn đề gì, nhưng cô bận quá nhiều việc, hay là không đủ sức. Vì vậy, người ta muốn tạo dựng là Tú Cầm. Ta không được đâu. Ta chỉ là một cô gái quê mùa. Không sao đâu, cô xem mấy minh tinh đó, có ai mà hình thể, điều kiện, xuất thân tốt hơn cô đâu. Đinh Lực, cậu là huynh đệ vào sinh ra tử của ta, vậy mà vì một người phụ nữ lại hại lẫn nhau. Ta yêu Trình Trình hơn cậu 100.000 lần. Cậu chỉ vì đẹp trai hơn ta một chút xíu thôi mà đã chiếm trọn trái tim Trình Trình. Cậu dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì? Dựa vào việc ta đẹp trai hơn cậu, dựa vào việc ta có cơ ngực hơn cậu, dựa vào việc ta cao hơn cậu. Vậy thì đừng trách ta không nể tình huynh đệ. Hứa Văn Cường, đủ rồi, đừng cãi nhau nữa. Ta chỉ có một điều kiện, ai trong hai người làm được, ta sẽ theo người đó. Được, cô nói đi, ai có thể ngày nào cũng dẫn ta đi ăn tôm hùm đất Thiên Thiên, ta sẽ theo người đó. Được, ta đồng ý. Tôm hùm đất Thiên Thiên thật tuyệt. Tú Cầm, tương lai cô sẽ là Phùng Trình Trình. Cô nghĩ mà xem, đến cả Phùng Trình Trình cũng thích ăn tôm hùm đất Thiên Thiên, còn ai mà không thích nữa chứ. Nhưng ta là Tú Cầm mà. Đừng lo, ta không phải muốn cô thực sự trở thành Phùng Trình Trình, mà là muốn tạo dựng cô thành người đại diện cho tôm hùm đất Thiên Thiên. Tô Tú Cầm, Thiên Thiên, tương lai chúng ta còn phải thiết kế slogan cho Tú Cầm, phát quảng cáo trên đài phát thanh. Chúng ta muốn xây dựng tôm hùm đất Thiên Thiên ngày càng lớn mạnh. Tú Cầm, sau này ta sẽ chăm chút cho cô thật tốt. Thư giãn đi em yêu. Không sao. Hoàn hảo. Tú Cầm, từ hôm nay trở đi, nghệ danh của cô là Tô Vãn Tình. Tôm hùm đất Thiên Thiên, không chất phụ gia, ngon lại tốt cho sức khỏe. Tú Cầm, cô nhất định phải nhớ, bây giờ cô là Tô Vãn Tình, đại minh tinh, nhất định phải tự tin, thả lỏng đi. Phong ca, ta thấy là câu khẩu hiệu quảng cáo của ngươi nó hơi bị thiếu sót một chút. Bản thân bất tài, mạo muội sửa đổi chút. Xin mời mọi người thưởng thức. Không phải tất cả tôm hùm đều gọi là tôm hùm đất Thiên Thiên. Tôm hùm tuy ngon, nhưng đừng tham ăn nhé. Trương Lại Bì, cái thứ linh tinh gì thế này? Ngươi làm tốt lắm, Lại Bì. Chúng ta phải dùng kiểu quảng cáo mà mẹ này để tẩy não bọn họ. Nào, muốn cuộc sống tốt đẹp, tôm hùm đất Thiên Thiên không thể thiếu. Nhìn cái mông kia, cầm đĩa lên, thử xem. Tôm hùm đất Thiên Thiên ta ăn từ bé đến lớn. Được đấy, tốt hơn nhiều rồi, có chút ý tứ, cực kỳ tuyệt vời, tốt. Minh tinh tương lai, tôm hùm Thiên Thiên. Làm phiền cô ký tên ở đây, được rồi.
Xin chào quý vị khán giả, chuyên mục thành phố hôm nay sẽ vén màn bí mật về nhà hàng tôm hùm đất Thiên Thiên đã biến tôm hùm đất thành huyền thoại ẩm thực như thế nào. Bây giờ, chúng ta hãy phỏng vấn người tạo nên huyền thoại, Lâm Phong tiên sinh. Xin hỏi tôm hùm của ngươi tại sao lại ngon như vậy, lại được yêu thích đến thế? Thật ra, ta chỉ dùng đôi mắt tinh tường này phát hiện ra tiềm năng ẩm thực của tôm hùm đất, nhưng ta nghĩ câu hỏi này hỏi ta có vẻ không thích hợp lắm. Không bằng hỏi khách hàng của chúng ta xem sao, được không? Được, chúng ta sẽ hỏi khách hàng ở đây. Xin hỏi vị khách hàng này, vì sao ngươi lại thích ăn tôm hùm đất Thiên Thiên? Từ khi ta ăn tôm hùm đất Thiên Thiên, răng lợi đều tốt hơn hẳn. 2 hôm nay ta cao lên gần 1 mét rồi. Vị khách này, vì sao ngươi lại thích ăn tôm hùm đất Thiên Thiên? Từ khi ta ăn tôm hùm đất Thiên Thiên, ta cảm thấy mình thông minh hơn nhiều. Năm sau thi lại, ta thấy thi vào Thanh Hoa không thành vấn đề. Ta ăn tôm hùm đất Thiên Thiên xong, ta cảm thấy toàn thân tràn đầy sức mạnh, các cơ trên người đều đang nhảy múa. Nhà báo đồng chí, phiền mượn miếng đất quý báu của anh chút. Hai chúng ta muốn đăng quảng cáo. Nào, Tú Cầm, mau lại đây. Muốn cuộc sống tốt, không thể thiếu tôm hùm Thiên Thiên. Đại ca, tôm hùm quán chúng ta ẩm quá. Họ chỉ ăn tôm hùm của quán Thiên Thiên, còn nói tôm hùm chỉ nhận hiệu Thiên Thiên. Bây giờ chỉ còn một cách. Kính thưa quý khách, quán chúng ta xin giới thiệu chương trình đặc biệt. Trong tuần này, quý khách tiêu dùng từ 100 tệ trở lên sẽ được dùng bữa tối cùng siêu sao Tô Vãn Tình của chúng ta. Còn có chuyện tốt thế này nữa sao? Ta đến đây chỉ để gặp Tô Vãn Tình một lần, không ngờ còn có cơ hội được ăn tối với nữ thần. Đúng vậy, phục vụ cho ta thêm 5 phần tôm hùm nữa. Đến ngay, ta chỉ cần ăn thêm một lần nữa là đạt tiêu chuẩn. Lâm tổng, khách bàn số 5 hôm nay sinh nhật. Sắp xếp đi. Kính thưa quý khách, chúc mừng sinh nhật quý khách. Nào, thể hiện đi. Nói lời tạm biệt với mọi phiền muộn. Nói lời chào đón với mọi niềm vui. Chúc mừng sinh nhật người yêu dấu. Không ngờ một quán tôm hùm nhỏ lại mang đến sự ấm áp như ở nhà. Ta cảm động quá. Nhưng tại sao lại cảm thấy hơi bị quê quê một cách khó hiểu? Lâm Phong, ta cầu xin anh mua lại quán của ta đi. Bây giờ quán chẳng có khách nào, sắp phải đóng cửa phá sản rồi. Đáng đời ngươi. Ai là người trước đây nói trong vòng nửa tháng sẽ khiến Lâm Phong quỳ xuống cầu xin ngươi? Là ta có mắt như mù. Phong ca, anh có thể bỏ qua cho ta không? Vương Nhị lại, trước đây ngươi bắt cóc Thiên Thiên và Tú Cầm, ta còn chưa tính sổ với ngươi đâu. Bây giờ muốn ta mua lại quán của ngươi, ngươi coi ta là loại người gì? Đúng vậy, còn nữa, những chuyện bị ổi ngươi làm, chúng ta đều nhớ cả đấy. Phong ca, Thiên Thiên, lại Bì ca, Tú Cầm tỷ, gọi muội muội, Tú Cầm muội muội. Chuyện trước đây đều là lỗi của ta, nhưng ta cũng có người già và trẻ nhỏ, cả nhà lớn như vậy đều trông chờ vào ta. Cứ tiếp tục thế này, họ sẽ phải ra đường sống mất. Hay là chúng ta mua lại quán của hắn đi? Khá tội nghiệp, dù sao chúng ta cũng định mở chi nhánh. Được, em nói là được. Thiên Thiên, em thấy sao? Muốn ta mua lại cũng không phải là không được, nhưng ta chỉ có thể trả 1/10 giá thôi. Mới được 1 phần. 1 phần thì làm sao? Nói cho người biết, nếu không được thì 1 phần ta cũng không cần. Được, ta về thu dọn đồ đây. Có phải quên gì rồi không? Nếu ai quỳ quần lót mặc ngược 1 tháng, hoan nghênh Quang Lâm. 2 nam 3. Khẩu hiệu này sao nghe như nhà tắm thế? Ba coi điều kiện vệ sinh này đúng là bãi rác mà. Ta vừa nói Trần Thiên Thiên bán tôm hùm đất gì đó là thứ không ra gì, một món đồ chơi, còn nhất quyết phải đích thân đến xem. Gọi món trước đi. Hoan nghênh quý khách, phục vụ. Vương lão bản, lâu ngày không gặp, người lại đẹp trai hơn rồi. Vân Thiên, người này ăn mặc giản dị, trong tiệm bày ra trận thế lớn như vậy, có phải là cán bộ cơ quan nào đó trong thành không?
Ba nói đùa gì thế? Chỗ rách nát này sao có nhân vật lớn nào được? Mọi người làm sao vậy? Ta và ba ta ngồi lâu như vậy rồi, các người lại đi tiếp một tên nhà quê. Xin lỗi, đây là sơ suất của chúng ta. Nhưng mà phiền ngươi, với khách hàng có thẻ 5 chí tôn, nói chuyện tôn trọng một chút. Cái gì? Khách chí tôn? Đúng, người biết ta là ai không? Dù ngươi là ai, cho dù là Trần chủ tịch của chúng ta đến, khi chưa có thẻ 5 chí tôn, cũng không được hưởng đãi ngộ cùng đẳng cấp. Thẻ 5 chí tôn này là do Lâm đại quản lý của chúng ta chủ trì, Trần đại tiểu thư đặc biệt phê duyệt. Thẻ 5 thực thần, cầm thẻ này vào tiệm là có thể hưởng thụ đãi ngộ như bậc đế vương. Làm thẻ trong 1 giây, lập tức có thể hưởng thụ. Cũng thú vị đấy. Cái gì lộn xộn vậy? Biết đây là ai không? Kệ ngươi là ai. Cho dù Trần chủ tịch đến, không có thẻ 5 chí tôn, vị này là Trần thị tập đoàn. Ba. Sao ba lại đến đây? Trần chủ tịch, xin lỗi, ta có mắt như mù. Xin lỗi. Ngươi dám cho ba ăn thứ đồ bỏ đi này? Ăn rồi xảy ra chuyện, ngươi tính sao với tập đoàn? Đây là món đặc trưng của tiệm chúng ta, một ngày có thể bán gần 1000 phần. Lượng tôm hùm đất bán ra trong 1 tuần có thể vòng quanh trái đất 1 vòng. Sao ngươi có thể nói đây là đồ bỏ đi? Ngươi biết tôm hùm đất có bao nhiêu vi khuẩn và ký sinh trùng không? Ăn nhiều, nhẹ thì bị tiêu chảy, nặng thì có thể ngỏm. Muội. Ba, ngươi và huynh trưởng đến đây là để thị sát, hay là đến để phá đám vậy? Ta nói không đúng sao? Còn lôi cả cha ra. Vân Thiên, bớt nói vài câu đi. Trần lão gia, ngươi cứ yên tâm, món tôm hùm đất này của chúng ta, nó đã được xử lý đặc biệt, không chỉ sạch sẽ mà còn hợp vệ sinh. Hơn nữa, ăn nhiều, nó còn có tác dụng bổ thận tráng dương. Cái gì? Còn có công hiệu thần kỳ như vậy? Vậy ta phải ăn nhiều thêm chút nữa. Cha, ngươi đây là... Đều là nam nhân mà. Trần lão gia đi từ xa đến, chắc hẳn vẫn chưa ăn sáng, chi bằng để ta đi làm cho ngươi ít món ngon. Được. Xài tay à? Xem cái khí thế này, Lâm Phong đây là muốn làm một màn lớn rồi. Món này nhất định có thể khiến Trần chủ tịch mở rộng tầm mắt. Mời ngươi. Cái gì? Đậu nành với quẩy? Ta còn tưởng ngươi có bản lĩnh gì, hóa ra cũng chỉ có vậy thôi. Cha ta ngày thường ăn toàn là mãn hán toàn tịch, ngươi cho ông ấy ăn đậu nành với quẩy. Đây không phải là một phần đậu nành với quẩy bình thường, ngươi ăn rồi sẽ biết. Ngươi có nói nó lên trời, nó cũng chỉ là một phần đậu nành với quẩy, chưa đến 1 hào. Cha, con tin Lâm Phong. Cha cứ thử xem. Xong rồi, Phong ca mà đắc tội với Trần lão gia, chúng ta đều sẽ bị đuổi về hổ đầu trấn. Một người khá thông minh, hôm nay sao đầu óc lại không được tốt thế này? Ấm áp, thật sự là quá ấm áp. Ta chưa từng uống đậu nành nào ngon như vậy, cứ như là đang mặc chiếc áo len do bà nội tự tay đan, là tuổi thơ không thể quay lại. Tại sao sự ấm áp này lại cứ chảy vào trong tim ta thế này? Bởi vì ta đã cho vào trong đậu nành này lòng đỏ trứng gà. Giòn tan, quá giòn tan. Trên đời này còn có loại quẩy vừa mềm vừa giòn như vậy sao? Khoảnh khắc cắn xuống, ta cứ như sóc nhỏ đang kiếm ăn. Lâm Phong phải không? Ta nghe Thiên Thiên nói ngươi có thể làm vô số món ngon. Sao ngươi lại nghĩ đến việc làm cho ta một bữa sáng nhìn thì bình thường, nhưng thực chất lại không hề đơn giản thế này? Bởi vì ta thấy ngươi khi ngửi thấy mùi tôm hùm đất cay tê đã vô thức xoa xoa bụng. Vì vậy ta đoán chắc ngươi nhất định là bị đau dạ dày. Mà quẩy và đậu nành vừa ngon lại vừa tốt cho sức khỏe. Ta nghĩ một đầu bếp thực thụ không chỉ làm ra món ăn ngon miệng, mà còn phải làm ra món ăn phù hợp với người khác. Cũng giống như kinh doanh vậy. Được. Trẻ tuổi tài cao, Lâm Phong, cậu theo ta đến trụ sở chính một chuyến, thế nào? Ta sẽ triệu tập tất cả quản lý chi nhánh
và ban lãnh đạo tập đoàn tham dự. Cậu hãy chia sẻ kinh nghiệm tâm đắc của mình. Bố, thằng nhà quê này, cậu mà tham gia cuộc họp nghiêm túc như vậy, thật không phù hợp. Vâng, không vấn đề gì, ta nhất định sẽ có mặt. Nhiệt liệt hoan nghênh Lâm Phong chia sẻ kinh nghiệm. Nghe nói người diễn thuyết hôm nay không phải dạng vừa đâu. Chủ tịch đích thân xuống gặp đấy. Ta cũng nghe nói rồi. Ta còn nghe nói vị này đã vực dậy một cửa hàng sắp phá sản, hơn nữa còn mua lại cả cửa hàng đối diện. Vì vậy, đúng vậy, lát nữa chúng ta phải nghe cho kỹ. Anh ở bộ phận nào vậy? Ta. Lâm Phong. Nhìn anh ăn mặc thế này, giống công nhân công trường bên cạnh quá. Ta nói cho anh biết, hôm nay có khách quý đến. Đi nhanh đi, đừng làm mất mặt tập đoàn chúng ta. Các người dám cản ta, cẩn thận lão Trần đuổi việc hai người đấy. Lão Trần là cái thứ mà các ngươi gọi được à? Cút ngay cho ta. Đi đi. Mấy người cờ hó xem thường người khác à? Ta ăn mặc thế này thì đã sao? Lát nữa họp mà không có ta thì ta hỏi tội các người đấy. Ta nể mặt ngươi quá rồi phải không? Đi ngỏm đi. Đủ loại người. Chủ tịch, Lâm Phong vẫn chưa đến. Không thấy. Ta thấy Lâm Phong này chắc là không dám đến rồi. Dù sao cũng phải đối mặt với ban lãnh đạo tập đoàn. Cậu ta chỉ là một thằng nhà quê, chắc chắn không chịu nổi cảnh này. Lâm Phong, sao cậu lại ngồi đây? Có người đuổi ta ra. Ai? Ai dám đối xử với khách quý của ta như vậy? Phong ca, Lâm Phong. Phong ca, là ta xem thường người khác, đáng ngỏm. Đáng ngỏm. Láo xược, có mắt như mù, không biết Thái Sơn, trừ lương 1 tháng, kẻ cầm đầu đuổi việc. Tránh ra. Vương lão nhị trấn hổ đầu. Mọi người đều từng nghe qua chứ, hơn 100 tuổi rồi. Nửa tháng nay không uống một giọt nước. Ngay khoảnh khắc tử thần gọi ông ấy, trong tích tắc đó, ăn tôm hùm đất ta làm. Ông ấy đánh nhau với Diêm Vương, rồi trở về. Mọi người đừng nghi ngờ, bởi vì ta là gì? Ta là ma thuật sư ẩm thực. Đôi tay này của ta, nó có phép thuật. Mọi người nên phát ra âm thanh gì đây? Hãy tán dương nhiều hơn. Thật ra không chỉ riêng ta, tất cả mọi người ở đây, mỗi người mỗi đôi tay đều có phép thuật. Nhắm mắt lại và tưởng tượng, bây giờ trên trời đầy tiền. Tưởng tượng xem, các bạn sẽ phát ra âm thanh gì? Giơ tay ra, sẽ phát ra âm thanh gì? Bỏ tất cả số tiền này vào túi của mình. Vậy nên, bất cứ việc gì cũng phải dám nghĩ. Nghĩ rồi thì phải làm sao? Chộp lấy nó. Mọi người thấy chưa? Đã biết dành trả lời rồi. Mọi người hiểu chưa? Hiểu rồi thì vỗ tay. Sứ mệnh đời ta là để ẩm thực vang danh thiên hạ. Ta cũng từng trải nông nổi. Một bữa ăn tiêu hết 5.000 đồng. Nhưng không sao cả. Con đường trưởng thành nhất định phải tiêu chút tiền ngu. Hơn nữa, ít nhất cũng phải gấp 5 lần số tiền ta tiêu. Tức là 5 lần 5, 45. 5 lần 5 không phải 25 sao? Tính kiểu gì vậy? Bạn tiêu bao nhiêu tiền ngu, chứng tỏ bạn có khí độ lớn bấy nhiêu. Bạn nghĩ mà xem, tiền ngu bạn còn tiêu nhiều thế. Vậy khi làm việc thực sự, tiêu 100-200 vạn thì dễ như bỡn. Hiểu rồi thì vỗ tay. Tốt. Vậy nên, một người thực sự biết tiêu tiền sẽ biết số tiền tiêu hôm nay chỉ là tiền tiêu vặt. Chỉ cần tiêu hết tiền tiêu vặt này, anh ta sẽ chinh phục cả thế giới. The film was Được. translated and narrated by M Media. Coi Trương Lại Bì này là ai chứ? Có 2 đồng bạc lẻ mà muốn mua chuộc ta, muốn công thức tôm hùm đất. Không có cửa đâu, ta nói cho mà biết. Trương Lại Bì này ghét nhất là kẻ bán đứng bạn bè, thấy lợi quên nghĩa, gió chiều nào che chiều ấy. Ngươi làm gì vậy? Ta cảnh cáo ngươi. Ngươi đang vượt quá giới hạn. Ngươi đừng hòng dùng thủ đoạn này để lấy được lòng tin của ta.
nhưng mà nói đi cũng phải nói lại. Thằng Lâm Phong này, đúng là có chút vong ân bội nghĩa. Từ trấn hổ đầu ra, nếu không có ta tận tâm phục vụ, hắn có được ngày hôm nay không? Phải không? Ta vất vả ngỏm đi sống lại, kẻ hưởng thụ vinh quang và tiền tài lại chính là hắn. Ngươi xem cái buổi chia sẻ hôm nay, cái bộ mặt đó của hắn, cái gì? Hiểu rồi thì vỗ tay. Thật sự tưởng mình là bậc thầy thành công à? Nói thật với ngươi, ta đã chán hắn từ lâu rồi. Vậy là đúng rồi. Sau này theo ta, chẳng phải tốt hơn theo cái thằng nhà quê đó sao? Đó là điều đương nhiên. Trần Thiếu là đại thiếu gia của Trần Thị Tập đoàn. Trần Thị Tập đoàn sớm muộn gì cũng là của ngươi, đúng không? Chỉ là công thức này dù ta có lấy được, bọn ta cũng chưa chắc làm được. Chuyện đó không cần ngươi bận tâm. Đường đại trù, vị này, chỉ cần ngươi lấy được công thức, những thứ khác không phải chuyện ngươi nên lo lắng. Xấu hổ ngỏm mất. Xấu hổ cái gì? Đẹp thế này cơ mà. Tú Cầm, nàng là người ta thấy đẹp nhất trên đời này. Ta rất may mắn được cưới nàng làm vợ. Phong ca, ngươi đến thật đúng lúc. Giữa ban ngày ban mặt thế này, ta nào biết các ngươi có cái sở thích này. Ngươi nhìn cái gì? Tránh ra cho ta. Làm gì đó? Ngươi nói mau, cái này. Ngươi xem cái việc buôn bán của chúng ta ngày càng hồng hỏa. Ta đây suốt ngày rong chơi, cũng không ra thể thống gì. Nếu không thì ngươi giao cho ta chút việc làm. Được đấy, lại Bì, có chí tiến thủ rồi, phải không? Ngươi cái đồ 258 vạn này, ngươi có thể làm được việc gì? Ngươi rót trà mời nước, tiếp khách là được rồi. Ngươi còn có thể làm việc gì tỉ mỉ hơn không? Ngươi còn ngẩn ra đó làm gì? Ngươi mau đi làm việc đi. Được, ta biết rồi. Vậy các ngươi cứ tiếp tục đóng cửa lại cho ta. Phong ca, không hay rồi, trong tiệm xảy ra chuyện rồi, nhanh lên. Cái gì? Dám cướp chỗ của ta à? Ta phun ngỏm ngươi. Rõ ràng là ngươi cướp của ta. Chuyện này là sao đây? Tranh giành chỗ ngồi đánh nhau rồi, mới mấy giờ trước. Khách đâu rồi? Ta cũng chưa thấy hai kẻ kỳ quặc này bao giờ. Đánh nhau không động thủ chỉ phun nhổ. Phun cho khách chạy hết rồi. Không phải, vậy ngươi cũng không căn hơn à? Sao mà tốn cơm quá? Ta không phải cái đồ vô lại đó. Kiểu ăn vạ này, ta không can được. Đừng đánh nữa, các ngươi phun nhổ khắp nơi rồi. Lâm Phong, tuy việc buôn bán trong tiệm rất tốt, cũng đã sang nhượng được tiệm của lão Vương bên cạnh, nhưng cũng không chịu nổi kiểu náo loạn này. Chuyện này ảnh hưởng rất lớn đến việc buôn bán của tiệm. Sau này chuyện thế này không được xảy ra trong tiệm nữa. Chẳng phải cứ đến giờ ăn là cung không đủ cầu sao? Đó là nguyên nhân chính khiến họ đánh nhau. Vậy chúng ta mở thêm vài chi nhánh nữa. Mở chi nhánh là chuyện sớm muộn, chỉ là việc trang trí chọn địa điểm. Cái gì cũng cần thời gian. Cái này gọi là nước xa không cứu được lửa gần. Vì tiệm không đủ chỗ ngồi, vậy chúng ta đem món ngon đến tận nhà cho họ. Thưa bà con lối xóm, tiệm tôm hùm Thiên Thiên chúng ta long trọng ra mắt dịch vụ giao hàng tận nơi. Lão Vương, bận rộn quá, rảnh thì ghé qua chỗ chúng ta xem nhé. Anh bạn, tiệm chúng ta giờ có dịch vụ giao hàng tận nơi rồi, rảnh thì đến xem thử. Được rồi, đi đây, đồ ăn mang về, nghe sang chảnh ghê. Đúng vậy, ở Thượng Hải, Bắc Kinh ta cũng chưa từng nghe qua. Long trọng ra mắt dịch vụ giao hàng tận nơi. Mọi người đến xem nào. Hương vị này đều giống nhau cả. Giao hàng tận nơi. Alo. Được. 3 phần tôm hùm đất phải không? Được. Tú Cầm tỷ. Đông thôn ra 5 phần tôm hùm đất, 1 phần ướp lạnh, 4 phần tỏi. Tây thôn ra 10 phần tôm hùm đất ướp lạnh. Làm của ta trước đi, ta còn 3 phần nữa đây này. Được. Mọi người đừng vội. Đừng vội, lão Lục, ta đến trước. Ngươi nói phải trái chút đi. Tây thôn ra ta ở xa lắm, ta sắp hết giờ rồi. Ta làm của ngươi trước được không? Ta làm của ngươi trước. Được. Tú Cầm tỷ tốt thật. Lâm Phong, đúng là anh. Mưu mẹo trong đầu anh nhiều thật đấy. Ta cũng không biết. Dạo này ta hay bị đau đầu. Trong đầu thường xuyên xuất hiện vài hình ảnh kỳ quái. Hình như có vị tiên tri nào đó âm thầm chỉ dẫn ta làm gì đó.
Lâm Phong, ra đây cho ta. Trần Đại Thiếu, anh ta xưa nay không có việc gì thì chẳng bao giờ đến đây, cẩn thận thứ trong tay người đó. Hắn ta chắc không đến nỗi cầm bom hẹn giờ để cho nổ quán chúng ta đâu nhỉ? Chỉ giỏi nói mồm. Còn ta, không có việc thì chẳng bao giờ đến đây. Nói đi, đến làm gì? Để ta cho các người xem thế nào là vua tôm hùm đất. Đây quả là một tác phẩm nghệ thuật. Xin hỏi, làm sao mà ăn đây? Đây nào phải tôm hùm đất. Đây rõ ràng là hàng Nga ở Quảng Hàn Cung đang nhảy múa. Ta từng đến Bắc Kinh rồi đấy. Không ngờ món này không chỉ là món ăn. Cái càng tôm này được khói bao quanh như vậy, nhìn cũng đẹp thật. Đường đại trụ du ngoạn 4 nước, từng là thần bếp quán quân Đông Thái, Nam Ấn Độ, Tây Mỹ, Bắc Thụy Điển. Giờ đây vinh quy bái tổ về dưới trướng ta, sao có thể so sánh với tên nhà quê Lâm Phong được. Hình thức món ăn tuy quan trọng, nhưng căn bản nhất vẫn là cảm giác khi nó vào miệng trong khoảnh khắc đó, chạm vào vị giác. Anh làm mấy trò màu mè đó không phải chỉ là thêm đá khô thôi sao? Sao nào? Chẳng lẽ nó có thể biến thành thịt thiên nga được à? Vậy anh nếm thử xem. Nếm thì nếm. Được. Giỏi. Sao lại ngon thế này? Ta như thấy lại chính mình thời trẻ. Vô số hình ảnh bản thân xuất sắc. Lâm Phong. Vậy mà lại dựa vào tên nhà quê này để tranh giành quyền lực với ta. Trần Thiên Thiên, ta nói cho cô biết, ta sẽ khiến cho tiệm tôm hùm đất Thiên Thiên của ngươi mất sạch khách trong vòng 1 tuần. Còn cả ngươi nữa, cút xéo khỏi đây. Được. Vậy chúng ta đánh cược thế nào? Ta chiều ý ngươi. Trong vòng 1 tuần, nếu tôm hùm đất Thiên Thiên phá sản, ta sẽ dẫn Tú Cầm về quê. Nếu không, ta Lâm Phong xin thề sẽ khiến cho Trần Đại Thiếu ngươi không còn chỗ đứng. Nói mau, ai làm món tôm hùm đất của ta? Chưa từng có ai sao chép được. Công thức lại càng là bí mật. Ai tiết lộ công thức? Tú Cầm. The film was translated and narrated by Giám đốc Trần. M-Media. Phong ca, người biết ta mà. Nếu ta muốn trộm, ta chỉ trộm mỗi công thức thôi sao? Ta đây toàn trộm người cơ. Phong ca, huynh biết ta mà. Ta vừa ra tù. Đừng có nhắc đến chữ trộm nữa được không? Phong ca, ta đến tiệm chỉ để trải nghiệm sự vất vả của người làm công thôi. Nhà ta có mấy chục triệu tài sản đang chờ ta thừa kế. Công thức của huynh đáng giá mấy đồng? Nói thật, công thức là ta trộm. Ta nói toạc móng heo ra đây, biến. Người có thể tôn trọng lời nói của ta chút được không? Lâm Phong, là ta bị điên hay là người bị u não vậy? Sao ta lại đi tiết lộ bí mật của tiệm mình cho người khác chứ? Ta hiểu rồi, là công thức tự mọc chân chạy mất, chẳng liên quan gì đến các ngươi cả. Lâm Phong. Lâm Phong, từ khi theo ngươi lên thành phố, ngươi chưa từng coi ta ra gì. Ở Hổ Đầu thôn, ta cũng là người có máu mặt. Ta chưa từng chịu uất ức như vậy. Lão tử không chơi với ngươi nữa. Ta nói lại lần nữa, công thức là ta trộm. Anh ta quản lý hơn 30 cửa hàng. Nếu tất cả đều bán tôm hùm đất, đó sẽ là đòn chí mạng đối với chúng ta. Nếu tôm hùm đất Thiên Thiên của chúng ta có hơn 1.000 cửa hàng trên toàn thành phố thì sao? Trương Lại Bì, làm tốt lắm. Đại thiếu gia có gần 40 cửa hàng, bao phủ toàn thành phố. Dù Lâm Phong có giỏi đến đâu, cũng không thể chống lại sự bao vây toàn diện của chúng ta. Nuốt chửng bọn họ chỉ là chuyện sớm muộn. Không xong rồi, quán Trương Nhị Ma Tử đối diện cũng đang bán tôm hùm đất Thiên Thiên.
Cái gì? Ngươi bán một công thức cho mấy người vậy? Giỡn mặt ta hả? Không phải đâu đại ca. Đại ca biết ta mà. Đây là hiểu lầm. Ta ghét nhất loại người bội tín phản bội. Đại ca, ta trung thành với ngươi. Đi, xem sao. Lên trên chút nữa. Qua trái, Trương Nhị Ma Tử. Người thật là không ra gì. Thấy người ta làm ăn phát đạt, vậy mà dám bán tôm hùm đất nhái hả? Của ta đây là hàng xịn đó. Người ta trực tiếp giao nguyên liệu và thực phẩm tận cửa. Ta chỉ cần pha chế theo công thức thôi. Cửa hàng ta đây là nhượng quyền đàng hoàng nhé. Cái gì? Nhượng quyền? Ta mở tiệm xoa bóp chân, họ đều gọi ta là Tây Thi ngâm chân. Ta mở tiệm cắt tóc, họ gọi ta là hoàng tử rửa mặt. Hoan nghênh mọi người. Ngươi vừa nói muốn ở dưới trướng hơn 20 tiệm xoa bóp chân gần đây trang bị thêm cơ sở tôm hùm đất của chúng ta đúng không? Đúng vậy. Ngươi nghĩ mà xem, khách hàng sau khi ấn huyệt xong lại ghé vào quán hút miếng tôm hùm đất, làm cốc bia, thật là thoải mái. Ta còn chuẩn bị tung ra phiếu giảm giá trọn gói nữa. Cái này gọi là ăn uống thư giãn một mạch. Đúng, ta cũng nghĩ vậy. Vậy thì các ngươi đã tìm đúng người rồi. Một khi đã gia nhập hệ thống Thiên Thiên của chúng ta, sẽ được chúng ta hỗ trợ toàn diện, không chỉ giúp bạn chọn địa điểm, mà còn đào tạo nhân viên cho bạn nữa, đảm bảo bạn khởi nghiệp không lo lắng. Ta, nhất phẩm Tiên Nghiêu, có 5 chi nhánh. Mỗi ngày số lượng lớn như vậy, các ngươi giao kịp chứ? Yên tâm. Chúng ta sẽ trang bị nhà bếp trung tâm. Nhà bếp trung tâm? Nhà bếp trung tâm là áp dụng chế biến, rửa, chọn nguyên liệu theo phương thức phân chia công việc, đều giao cho từng người chuyên trách phụ trách bán thành phẩm và gia vị. Phương thức vận chuyển thống nhất, đảm bảo chất lượng đúng giờ đúng số lượng, giao đến tận tay các ông chủ. Tuyệt quá, cái này so với phương thức giao hàng truyền thống tiết kiệm khoảng 30% chi phí. Đúng vậy. Như vậy còn giảm đáng kể nhân viên nữa chứ. Tất nhiên rồi. Ta muốn gia nhập. Ta cũng muốn gia nhập. Ta gia nhập. Ta cũng muốn gia nhập. Ta gia nhập. Yên tâm, mọi người đều có cơ hội. Mỗi người đều có cơ hội, đều có thể gia nhập tôm hùm đất Thiên Thiên của chúng ta. Sau này quán chúng ta bỏ phục vụ tại chỗ, chỉ phụ trách cung cấp hàng. Ta muốn cho toàn bộ hơn 1.000 quán ăn trong thành phố đều thay chúng ta bán tôm hùm đất. Tôm hùm đất Thiên Thiên. Xin lỗi, đại thiếu gia. Cô ta nói xin lỗi kìa. Cô ta nói xin lỗi. Có ích gì chứ? Ta đường đường là Trần đại thiếu gia, lại bị một tên nhà quê làm cho mất mặt. Các ngươi đều là đồ vô dụng. Đại thiếu gia, Lâm Phong chỉ là một tên nhà quê, chỉ biết làm vài món quê mùa. Tôm hùm đất dù làm cao cấp đến đâu thì vẫn là tôm hùm đất. Ngươi xem, Đường đại chu của chúng ta đã du ngoạn 4 nước, trên người còn mang vinh dự là cánh tay đắc lực của đặc vụ 4 nước. Chúng ta tại sao không đưa ẩm thực nước ngoài vào, bán vài món đồ Tây? Đúng vậy. Bây giờ nước ngoài người ta toàn ăn cái gì mà bít tết, gà rán, khoai tây chiên, pizza, toàn mấy loại đó. Ở đây người ta chưa từng thấy, chắc chắn có thể đánh bại tôm hùm đất. Trương Lại Bì, đầu óc heo của ngươi cũng nhanh nhẹn đấy. Chuẩn bị một phương án ẩm thực Tây để ta gặp lão gia. Đại thiếu gia đây là muốn đem ẩm thực Tây tự mình dâng cho lão gia. Ở tập đoàn không diệt trừ Lâm Phong và Trần Thiên Thiên khỏi Long Thành. Ta thề không làm người. Ngươi đừng nói là thích ta rồi nhé. Muốn đến nhà ta cầu hôn đấy à? Đi ra. Vậy sao ngươi đột nhiên muốn gặp cha ta? Thị trường tôm hùm đất ở Long Thành đã bị chúng ta độc quyền rồi. Chẳng lẽ ngươi không muốn làm chút trò mới sao? Ý tưởng của ngươi thật táo bạo. Muốn dùng mỹ thực Tây phương để lấp đầy khoảng trống thị trường, mở ra sự khác biệt của thị trường. Nhưng muốn thực hiện ở tập đoàn, ta thấy... Được rồi. Cha, con có chuyện tốt muốn nói với cha. Nói, con có bí mật thương mại muốn báo cáo với cha. Các người ra ngoài đi. Không cần. Đều là người nhà cả mà, cũng không sao. Chính là để các người biết một tên nhà quê cũng không thể sao chép được. Nói nhanh lên, đừng có úp mở nữa. Cha, con muốn dùng mỹ thực Tây phương để lấp đầy chỗ trống thị trường, mở ra sự khác biệt của thị trường.
Đủ rồi. Lại đây. Trình bày, ngươi khỏe không? Ta khỏe. Cảm ơn ngươi. Ta từng ở Mỹ nếm thử một cách chế biến thịt bò. Tên ngươi là gì? Tên ta là Ly Lầy. Không phải, ngươi không phải. Tên ta là Hàm Mai Mai. Thịt bò cắt nguyên miếng, không làm tổn thương tổ chức cơ. Nướng đến 6/9, rồi rắc hương thảo lên. Chào buổi sáng thầy. 11. Đủ rồi. Ta nói vị này, có khả năng nào không? Ngươi nói thẳng ra đi. Ý ta là nướng miếng thịt bò đến 6/9, rồi thêm hương thảo. Đó là một món ăn rất được ưa chuộng. Nếu ở thị trường Trung Quốc, ngươi nói là bò bít tết ăn gớt nhỏ phải không? Ở Mỹ còn có một món rất được ưa chuộng, chính là các đôi ổ bánh mì. Bánh mì kẹp thịt. Ý là một thành phố xinh đẹp, ở đó mọi người đều thích ăn một loại pizza. Có phải không? Khoai tây cắt miếng, gà rán. The film was translated and narrated by M Media. Sao có thể? Ta là một đầu bếp hàng đầu du lịch 4 nước, thế mà lại thua một tên nhà quê. Ngươi, cái gì? Ngươi muốn ta cưới Trần Thiên Thiên? Đúng vậy. Lâm Phong, ngươi đúng là một kỳ tài kinh doanh hiếm có, nhưng vẫn là người ngoài. Nếu trở thành con rể ta, muốn mở chuỗi cửa hàng đồ ăn nhanh nào, ta đều ủng hộ ngươi. Thiên Thiên, quả thật là mỹ diễm tuyệt luân, khuê tú đại cát. Biết bao người muốn theo đuổi nàng, nàng lại chẳng thèm liếc mắt nhìn. Ta, Lâm Phong, nếu có may mắn cưới được nàng, thật là tam sinh hữu hạnh. Nhưng chỉ vì chuyện mấy quả táo tàu nhân hạch nhà ngươi, ngươi muốn ta phản bội Tú Cầm, cưới con gái ngươi sao? Ngươi xem ta, Lâm Phong, là loại người gì? Ta nói cho ngươi biết, dù không có sự ủng hộ của ngươi, ta vẫn có thể tự mình gây dựng sự nghiệp. Láo xược. Ta có lòng tốt gả con gái cho ngươi, ngươi lại dám không nhận tình. Ta nói cho ngươi biết, ta lăn lộn thương trường mấy chục năm, thị trưởng gặp ta cũng phải nể mặt vài phần. Ngươi, một tên nhà quê, lại dám làm càn ở đây à? Ta đây cứ làm càn. Lâm Phong, ta không cưới con gái ông thì đã sao? Ông không cần phải quỳ xuống ép ta. Nếu ta nói ta tuổi cao sức yếu, hơi xúc động là chân tay bủn rủn, ngươi tin không? Vậy ông phải ăn hầu cho bổ. Nếu ngươi thật sự không muốn cưới con gái ta, ta cũng không ép. Ta chỉ thử lòng ngươi thôi. Nếu ngươi thật sự đồng ý, người đầu tiên xử ngươi chính là ta. Lâm Phong, mấy ngày nữa là cuộc thi thần bếp của tỉnh. Năm nay vừa đúng là kỳ thứ 20. Người giành được danh hiệu thần bếp, không chỉ đạt được vinh dự cao quý, mà còn được đặt cách trở thành đầu bếp đặc biệt của tiệc mừng xuân vãn đài của truyền hình Trung ương năm nay. Vậy ta có thể gặp Đặng Lệ Quân rồi. Chắc chắn rồi. Còn có thể gặp Lưu Hoan nữa. Ta chơi luôn. Ý ta là ta đồng ý. Người trẻ nói chuyện thật là nói là làm. Vậy thì thân thể ta khỏe rồi. Phong ca, không xong rồi. Tú Cẩm đòi về quê, còn nói muốn ly hôn với huynh nữa. Cái gì? Tiểu muội muội, ai bắt nạt muội? Nói cho ca ca nghe, đừng chạm vào ta. Xinh đẹp thật đấy. Mệt không? Làm gì thế? Cút. Tẩu tử, không sao chứ? Không sao. Ngươi định về quê à? Vâng. Ngươi cũng về sao? Tẩu tử, ta bị Trần đại thiếu gia bỏ rồi. Trần Thiên Thiên thật sự là mỹ diễm tuyệt luân, khuê tú đại cát. Ta, Lâm Phong, có thể cưới được nàng, thật là tam sinh hữu hạnh. Ta muốn cưới nàng, ta muốn cưới Trần Thiên Thiên. Cưới Trần Thiên Thiên. Ta bị Lâm Phong bỏ rơi rồi. Cái gì? Tên cặn bã này nhất định là đã phải lòng Trần Thiên Thiên rồi. Đàn ông các người không có một ai tốt lành cả, có tiền liền sinh hư. Thề non hẹn biển gì chứ? Bạch đầu giai lão đều là lừa gạt. Ai nói không phải chứ? Có khi chỉ vì cô
phạm một chút sai lầm nhỏ, thậm chí còn chưa phạm lỗi, chỉ vì có lựa chọn khác, hắn sẽ bỏ rơi cô. Tẩu tử, lại đi. Tẩu tử. Tú Cầm. Hai người ôm nhau rồi kìa. Buông ra. Người rõ ràng là muốn cưới Trần đại tiểu thư kia. Ta, Lâm Phong, xin thề với trời, nếu ta lừa ngươi, sẽ bị trời đánh 5 sét. Người trẻ ít thề thốt đi, chỗ này dễ bị sét đánh lắm. Ở đây mà thề, đã ngỏm mấy người rồi. Cút ngay. Tẩu tử, Phong ca, đệ hiểu mà, đàn ông xuất thân từ hộ đầu thôn chúng ta ghét nhất là loại bề ngoài tốt đẹp nhưng bên trong xấu xa, thấy lợi quên nghĩa. Đệ lấy nhân cách của mình ra đảm bảo, Phong ca tuyệt đối không phải loại người đó. Thấy lợi quên nghĩa? Người đang nói người đấy à? Ăn cắp bí phương, phản bội sang phe Trần đại thiếu, nhanh vậy đã quên rồi sao? Ta đây không phải lại phản bội quay về rồi sao? Mấy người bỏ qua cho tiểu nhân được không? Tú Cầm, ta thật sự không lừa nàng. Không tin chúng ta đi tìm Trần lão gia đối chất. Đúng, đi ngay bây giờ. Cút. Tú Cầm, nàng tha thứ cho ta đi. Tú Cầm. Thôi được rồi, ta tha thứ cho huynh một lần nữa. Phong ca, huynh có thể tha thứ cho đệ một lần nữa không? Ta, Trương Lại Bì, xin thề với trời, đời này còn phản bội Lâm Phong, ta sẽ bị trời đánh sét. Hùng ngỏm đệ rồi, Phong ca, nhớ kỹ đấy. Cái gì? Lão gia bảo Lâm Phong đi tham gia tranh tài thần bếp, dám tranh thần bếp với ta, vẫn phải đề phòng hắn ta một chút. Lâm Phong, Tú Cầm không hiểu lầm chứ? Không, Tú Cầm nhà ta từ trước đến nay luôn là người tin tưởng ta nhất, phải không, Tú Cầm? Không biết ai lúc nãy đuổi đến tận nhà ga. Trần đại tiểu thư, chuyện thi đấu ngươi có nắm chắc không? Lưu Truyền Hỉ. Lưu Truyền Hỉ, đại sư ẩm thực Lộ Thái, món cá chép Hoàng Hà, làm đến mức lô hỏa thuần thanh, món lòng lợn chín khúc và hải sâm sốt hành, cũng có trình độ rất cao, giang hồ gọi là cá chép tiên. Lý Lệ Anh. Lý Lệ Anh, cao thủ Hoài Dương Thái, trình độ thẩm mỹ món ăn cực cao. Ngoài tay nghề, điều khiến người ta khen ngợi bà ta hơn nữa là bà ta thích mặc sườn xám rực rỡ khi nấu ăn, giang hồ xưng giải phấn Tây Thi. Lý Lệ Anh này ta thật thích. Hóa ra hai người họ chính là đối thủ vòng đầu của ta. Hơi thú vị đấy. Đường đại sư, những đối thủ khác đều dễ nói, bất quá Lâm Phong này lắm mưu nhiều kế. Ta đoán hắn nhất định sẽ dùng hiểm chiêu. Chúng ta không thể không đề phòng a. Không đáng ngại, ta đã chuẩn bị sẵn sàng. Xin ông chủ yên tâm. Tốt, Đường đại sư, tất cả dựa vào ngươi. Long Thành lần thứ 20, tranh tài đầu bếp thân. Vòng thi đấu đầu tiên bây giờ bắt đầu. Trước tiên xin mời đến từ Tề Vương Các, Lưu Truyền Hỉ sư phụ, còn có đến từ Tông Hùng Đất Thiên Thiên, Lâm Phong sư phụ. Hay quá. Trận đấu chính thức bắt đầu. Lâm Phong, cố lên. Yêu anh. Làm quả nhiên là món sở trường của hắn. Lưu Truyền Hỉ sư phụ, đây là muốn lấy ra món sở trường của mình. Tề Vương Đại Lý Ngư, Tề Vương Các có thể đứng top 5 Hoa Bắc. Tề Vương Đại Lý Ngư công lao không nhỏ. Xem ra Lưu sư phụ hôm nay nắm chắc phần thắng rồi. Đao, mấu chốt ở đao công. Món sở trường của Lưu sư phụ xưa nay không phải lấy đao công làm sở trường. Vậy chúng ta sẽ đánh bại hắn từ chi tiết. Vị Lâm Phong sư phụ vô danh tiểu tốt này gần đây nhờ món tôm hùm đất trong giới ẩm thực dị quân nổi dậy. Động tác này hoa hòe hoa sói, nhưng xem hắn làm món khác hình như không được lắm. Phong ca cố lên. Ngươi xem này, làm cái gì vậy? Không động đao, hắn cứ thế bỏ vào nồi. Xem ra hắn chỉ làm được tôm hùm đất thôi. Cái này cũng không tệ. Mùi thơm đã ra rồi. Sao có thể? Ta thấy lúc bỏ vào nồi rõ ràng không có vết dao mà. Đây chẳng lẽ là tuyệt kỹ thất truyền đã lâu, Đốn Ngộ Thần Đao?
có mắt nhìn. Đúng vậy. Quá hoàn mỹ. Lâm Phong, cái này không công bằng a. Các ngươi còn chưa ăn mà. Các ngươi có ý gì? Không công bằng cái gì? Đốn ngộ thần đao. Giang hồ thất truyền đã lâu. Đây là tuyệt học. Nay tái hiện giang hồ, còn cần phải nếm thử sao? Không cần nếm thử nữa. Chính là Lâm Phong. Chúc mừng Lâm Phong sư phụ tấn cấp. Vòng tiếp theo, đối chiến giải phấn Tây Thi. Lý Lệ Anh. Tốt Phong ca. Xin mời giải phấn Tây Thi. Lý Lệ Anh. Tiểu đệ đệ, ta đây sẽ không khách khí đâu. Đao công dù hoàn mỹ đến đâu, cũng không sánh bằng sắc đẹp này. Duyên dáng, thật là quá duyên dáng. Quả không hổ danh là giải phấn Tây Thi. Nhìn thôi đã thấy ngon rồi. Lâm Phong, anh cười cái gì? Mỹ thực ngon mới là quan trọng nhất. Cô ta cứ chú trọng hình thức như vậy, chúng ta phải phá vỡ nhịp điệu của cô ta. Chắc thắng. Anh chắc chắn vậy sao? Tú Cầm, Lại Bì, mọi người chuẩn bị cho ta một đĩa nhạc. Anh ta định kéo mì à? Đùa à? Lâm Phong định làm gì vậy? Chẳng lẽ anh ta muốn lấy độc trị độc? Dùng âm nhạc để phản công đối thủ. Hình thức tuy sáng tạo, nhưng bản chất của mỹ thực vẫn nằm ở hương vị. Món mì này của anh ta thấy chưa chắc đã được. Không ngờ lại kết hợp động tác kéo mì vào, điệu nhảy tưởng chừng như phô trương, màu mè đó. Sáng tạo. Vô sỉ quá. Không, quá giàu trí tưởng tượng. Âm nhạc sôi động này, cộng với điệu nhảy nhịp nhàng, đây chẳng phải là một bữa tiệc thị giác sao? Giải phấn Tây Thi quả nhiên bị ảnh hưởng. Chiều này thật tuyệt vời. Làm trò hề, cứ chờ bị loại đi. Không thể tin được. Từng sợi mì đều hòa quyện hoàn hảo vào nhịp điệu của điệu nhảy và giai điệu của âm nhạc. Dù là độ dai hay độ dày, đều vừa vặn. Kết hợp với nước sốt gạch cua béo ngậy này, thật khiến người ta không nhịn được, cũng muốn nhảy một điệu. Lâm Phong, đây là trận chiến cuối cùng rồi. Đường Đại Trù, anh ta là người làm đồ Tây, có thể có tuyệt chiêu gì chứ? Ốc sên hay gan ngỗng nhỉ? Ốc sên, cái thứ đó ăn được à? Đừng có ngắt lời, Đường Đại Trù không đơn giản đâu. Ông ta có một tuyệt kỹ độc môn. Phật nhảy tường chí tôn vô địch hùng bá thiên hạ, nghe nói chỉ riêng nguyên liệu đã không đơn giản rồi, đều là loại thượng hạng. Chúng ta muốn thắng e rằng phải là một món cao cấp hơn, công phu hơn. Tú Cầm, ngươi nói cái món Phật nhảy tường vô địch hùng bá thiên hạ đó, rốt cuộc có mùi vị gì vậy? Có phải người qua rồi là sẽ không quên được không? Cái này ta cũng không biết, phải hỏi Lâm Phong mới được. Lại Bì, cậu vừa nói gì? Phật nhảy tường chí tôn vô địch hùng bá thiên hạ? Không phải, câu tiếp theo là người qua là không quên được sao? Đúng, ta sẽ làm một món khiến họ không thể nào quên. Lại Bì, cậu cũng lắm trò đấy, phải không? Vậy thôi hả? Chỉ vậy thôi, chỉ cần tìm thấy rau non còn dính phần trên lá, ốc ở rãnh nước bẩn đầu làng, còn có trứng gà mái già 30 tuổi. Món này coi như xong. Thế là xong món này rồi. Phong ca, ta mệt gần ngỏm rồi. Chung kết, trông cậy vào nó đấy. Cái này được không? Nhất định, được. Lâm Phong, ngươi thật sự dám đến à? Đến lúc đó đừng có khóc lóc mà nói chúng ta bắt nạt ngươi. Trần Đại Thiếu, cái miệng của ngươi là để ăn phân, chứ không phải để phun phân. Đây là hiện trường chung kết cuộc thi thần đầu bếp. Có 2 vị tuyển thủ vượt qua muôn trùng gian khó, lọt vào chung kết. Ở bên tay phải ta đây là nhà phê bình ẩm thực đã du ngoạn khắp các quốc gia, người tinh thông 4 hệ phái ẩm thực lớn, người kế thừa chính thống của dòng ẩm thực phú quý, bậc thầy ẩm thực từng đạt nhiều giải thưởng lớn, Đường Đại Trù, Đường Đại Sư. Tốt. Bên tay trái ta là người dựa vào vận may,
tình cờ chiến thắng. Gã nhà quê Lâm Phong, tốt. Vậy thì cuộc thi sắp chính thức bắt đầu. Người chiến thắng hôm nay sẽ nhận được danh hiệu thần đầu bếp. Không chỉ vậy, hôm nay ta thêm một điều nữa. Kẻ thua cuộc phải từ bỏ quyền kinh doanh bộ phận ẩm thực của tập đoàn Trần Thị. Trần Thiên Thiên, người dám đánh cược với ta không? Chủ tịch, sự việc là như vậy. Thiên Thiên nói thế nào? Cái này cược thì cược. Nghe ta, cược với hắn. Người cộng sự của ta, Lâm Phong tiên sinh, hiện tại toàn quyền đại diện cho ta. Cậu ấy nói gì thì chính là ta nói. Cuộc thi chính thức bắt đầu. Thiên Thiên ngồi giữa ban giám khảo. Thiếu một người. Vị giám khảo ở giữa vẫn chưa đến. Ông ta ghê gớm lắm. Đến rồi. Thái Sơn bắt đầu của giới ẩm thực. Dương Viễn Đạo, Dương Đại Sư. Dương Đại Sư đã du ngoạn khắp nơi thưởng thức ẩm thực. Sơn hào hải vị đã nếm qua thì nhiều vô số kể. Món ăn phú quý mà người thường khó được thấy, trong mắt Dương Đại Sư cũng chỉ như cơm bữa, bình thường như cân đường hộp sữa. Dương Đại Sư, mời ngươi an tọa. Dương Đại Sư. Quả nhiên là Dương Đại Sư, ngay cả nước dùng để xúc miệng cũng là băng tuyển Thiên Sơn. Ta sống đến từng này tuổi còn chưa được uống một ngụm nào. Đường Đại Trù, làm sao vậy? Thế mà lại không bằng một thằng nhãi danh ở quê lên. Sư phụ, con cũng không biết thằng nhãi đó dẫm phải phân chó gì mà hắn lại lọt vào vòng chung kết. Mặt mũi của Phú Quý Thái đều bị ngươi làm mất hết rồi. Sư phụ à, hắn chỉ là một thằng nhà quê, ăn cắp học được vài thứ Tây, làm sao hắn thắng được Phú Quý Thái của chúng ta? Ngươi đừng nói nữa, cuối cùng chẳng phải vẫn có ngươi sao? Đúng vậy, Dương Đại Sư, chung kết có ngươi ngồi đây. Đến lúc đó thằng nhãi Lâm Phong nhất định sẽ mất mặt. Lúc thi đấu hãy nghiêm túc vào, nếu không thì sư phụ dạy ngươi uổng công rồi. Vâng, ta muốn xem thử tên tiểu tử Lâm Phong này rốt cuộc có bản lĩnh gì. Cuộc thi chính thức bắt đầu. Tiểu tử, hôm nay để ngươi mở mang tầm mắt, mở mang thêm kiến thức. Đường Đại Sư không chỉ dùng nguyên liệu cao cấp, mà ngay cả đồ đựng nguyên liệu cũng đều là chân phẩm mang về từ các nước đấy. Không biết bên Lâm Phong nguyên liệu bình thường quá. Lâm Phong sư phụ, đây là bỏ cuộc rồi sao? Đối mặt với cao thủ như Đường Đại Sư, bỏ cuộc cũng không có gì lạ. Lâm Phong tuyển thủ ngươi rốt cuộc đang làm gì vậy? Nguyên liệu cao cấp chưa chắc đã làm ra món ăn ngon. Hơn nữa, điều quan trọng nhất là những nguyên liệu như thế này đa số mọi người đều không được ăn. Ta nghĩ ý nghĩa thực sự của ẩm thực là làm ra món ăn ngon mà đa số mọi người đều có thể ăn được. Ẩm thực không nhất thiết phải có tiên khí, nhưng nhất định phải có khói lửa nhân gian. Tuy ta không hiểu lắm, nhưng ta rất chấn động. Lâm Phong, người không lẽ chỉ giỏi nói mà không giỏi làm đấy chứ? Đừng vội, nước của ta còn chưa sôi đâu. Cứ chờ Phật nhảy tường trước đã. Để rút ngắn thời gian nấu Phật nhảy tường, lại còn dùng phương pháp niêm phong bằng bùn. Ông ta đang tạo áp suất cho cái vò, nhưng phương pháp niêm phong bằng bùn này đòi hỏi rất cao, phải trong thời gian thích hợp mới tạo áp suất cho cái vò được, nếu không sẽ nổ đấy. Xem ra Đường Đại Sư đúng là người tài giỏi thì gan dạ lớn rồi. Hãy cùng chờ xem. Cái vò đó không nổ chứ? Không đâu, yên tâm đi. Hương thơm ngào ngạt quá. Ta đứng xa thế này mà vẫn ngửi thấy mùi hương thơm phân tầng rõ rệt. Lâm Phong, người thua rồi. Ngươi dám nấu phân ngay tại hiện trường à? Ngươi có tin toàn bộ giới ẩm thực sẽ phong sát ngươi không? Đường Đại Trù, thấy ông nóng tính thế, hay là để ta chiên cho ông cái trứng trước nhé. Phần chế biến kết thúc, bắt đầu nếm thử. Ngon. Vị này tuyệt vời quá. Chuẩn bài.
Lâm Phong, thua rồi, tâm phục khẩu phục chưa? Còn chưa ăn mà. Sao đã thua rồi? Ngươi không lẽ không dám ăn chứ? Lâm Phong, ngươi láo sự. Sao lại nói chuyện với Dương Đại Sư như thế? Quả nhiên là Dương Đại Sư. Lại dám mạo hiểm thân mình. Thi đấu vẫn phải công bằng chứ. Hương vị này ta chưa từng cảm nhận được. Nhưng đây chẳng phải là trải nghiệm vị giác tuyệt đỉnh mà ta vẫn luôn tìm kiếm cả đời hay sao? Tại sao chỉ là một bát bún mà ta lại cảm nhận được biển cả? Là vì ốc đá sao? Tuy ngửi thì hôi, nhưng ăn vào miệng lại là mùa xuân, là biển hoa, là hương vị thanh xuân đã lâu không gặp lại. Sao ta lại rơi lệ? Là vì nước súp cay nồng này sao? Không phải tình yêu đâu, là tình yêu của mẹ khi đan quần giữ ấm cho ta đấy. Dương Đại Sư, đến lúc chấm điểm rồi. Hắn chỉ là một gã nhà quê. Nếu hắn thắng thì cái tát này không phải vào mặt Đường đại trù, là Phú Quý Thái, mà là vào mặt ngươi đó. Nhưng tô bún này là một trải nghiệm mà ngươi chưa từng có, là tình yêu của mẹ đấy. Nếu Phú Quý Thái thua thì mấy chục năm tâm huyết của Dương Đại Sư ngươi coi như đổ sông đổ bể, là không thể lừa dối được trái tim. Đây chỉ là một tô bún ốc bình thường, sao có thể so sánh với sơn hào hải vị được? Đây là giai cấp không thể vượt qua. Nhưng đã bao lâu rồi ngươi không nhớ đến mẹ? Đủ rồi. Tô bún này cũng chỉ đến thế mà thôi. Vậy mà ngươi ăn sạch sành xanh, chẳng chừa cho giám khảo khác miếng nào cả. Đủ rồi, ta đã quyết định rồi. Danh hiệu thần bếp lần này là... The film was translated and narrated by M Media. Thần bếp. Lâm Phong, chúc mừng Lâm Phong giành được danh hiệu thần bếp. Tốt. Vinh hạnh quá. Thắng rồi, cuối cùng cũng thắng rồi. Chúc mừng. Vinh hạnh. Chủ tịch, Lâm Phong thắng rồi. Ta thắng rồi. Lâm Phong, cậu sao vậy? Lâm Phong, cậu không sao chứ? Lâm Phong, mau tỉnh lại. Lâm Phong, cậu làm sao vậy? Cậu không sao chứ? Trưởng khoa, bệnh nhân giường 88 hôn mê 1 năm, hình như sắp tỉnh lại rồi. Tú Cầm, lại Bì,